Đàn ông lười làm ham ăn thì không cưới được vợ, để khiến Thanh Mai Trúc Mã bỏ trốn cùng mình, mà đem hết vốn liếng đưa cho Diêu Quế Chi. Nối tiếp tập trước, Chu Diêu trong lòng vẫn nghẹn một cục tức. Từ nhỏ đến lớn, Chu Mãn đều chiếm hết mọi chuyện tốt trong nhà, còn quay lại nói xấu tôi. Giờ đây hai người bọn họ gọi cuộc điện thoại này cho tôi, chẳng qua là không muốn để tôi đi tùy quân, muốn Tưởng Triệu tiếp tục gửi tiền về nhà mà thôi. Thì mọi người muốn nói gì thì nói, dù sao tôi cũng không về đâu. Chu Mãn còn chưa kịp mắng to, Diêu Quế Chi ở bên cạnh đã đẩy vai con gái một cái, ra hiệu cô ta đừng nói nữa, rồi giật lấy ống nghe. Chu Diêu, con nói con muốn đi tùy quân. Mẹ không có ý kiến, chỉ là mẹ nuôi con lớn nhường này, không có công lao thì cũng có khổ lao. Con phải bảo Tưởng Triệu gửi ít tiền về chứ. Con cũng biết chi tiêu trong nhà lớn lắm. Chu Diêu lời diễn kịch cùng bà ta tiếp, nói thẳng luôn, mẹ, bây giờ tiền lương của một mình anh Tưởng Triệu không chỉ nuôi tôi, mà còn phải nuôi con nữa. Áp lực cũng không nhỏ, không có tiền gửi về nhà cho mẹ đâu. Tưởng Triệu ở bên cạnh nhìn cô, ánh mắt thâm trầm. Thực ra tiền của tôi nuôi cô ấy và con thì dư giả, tiêu còn không hết. Nhưng nhìn thấy Chu Diêu đang nghĩ cho mình, trong lòng bỗng thấy ngọt ngào. Cơn giận hồi chiều tan biến sạch sẽ. Với lại làm người không nên quá tham lam. Tiền xính lễ Tưởng Triệu đưa cho con chưa từng thấy một đồng nào. Mẹ cứ luôn miệng bảo giữ hộ chúng con. Bây giờ con mang thai, chính là lúc cần tiền. Hay là bây giờ mẹ lấy ra đưa cho con đi. Đầu dây bên kia im lặng vài giây, bỗng nhiên cúp máy cái rụp. Những lời vừa rồi, qua ống nghe Tưởng Triệu đã nghe thấy rõ mồn một. Bây giờ anh thực sự tin lời Chu Diêu nói ban đầu, chỉ là ngay cả gia đình cũng không báo một tiếng, mà trực tiếp đến đây luôn. Đi thôi, chúng ta về nhà. Chắc là khoảng thời gian này họ sẽ không gọi tới nữa đâu. Cứ cảm thấy Chu Diêu trước mặt này có gì đó khác với Chu Diêu lúc mới cưới, nhưng lại không nói rõ được là khác ở chỗ nào. Ở một nơi khác, thôn Chu gia, Chu Mãn nhìn Diêu Quế Chi vừa cúp điện thoại, không nhịn được hỏi dồn, Chu Diêu nói gì rồi? Rốt cuộc có gửi tiền không? Lớp ôn luyện thi đại học của con đã bắt đầu đóng tiền rồi. Nếu không đóng được khoản này, thì con thi đại học kiểu gì đây? Đến lúc đó làm sao gả được vào nhà tử tế? Diêu Quế Chi xót con gái, an ủi Chu Mãn đừng vội, vẫn chưa đến lúc đó mà. Con lại nghĩ cách khác xem sao. Không phải là không lấy ra được số tiền này, chỉ là bà ta muốn vơ vét được từ chỗ khác thì cứ vơ vét. Tốt nhất là không phải tự mình bỏ ra, không vơ vét được tiền từ chỗ Chu Diêu. Hai mẹ con trên đường về cứ chửi bới om sòm. Chu Diêu cái đồ tiện nhân này, cướp hôn sự của tao không nói, bây giờ bảo nó gửi ít tiền về cho tao đi học mà cũng không chịu. Đúng là đồ bạch nhãn lang quên ơn bội nghĩa. Diêu Quế Chi cũng tức giận. Ai mà biết được bình thường nó lầm lì chẳng nói chẳng rằng, kết quả lại lén lút chạy mất. Sớm biết thế đã nhốt nó trong buồng, để nó chẳng đi được đâu cả. Để Tưởng Triệu hàng tháng gửi tiền cho nhà mình có phải tốt không? Diêu Quế Chi càng nghĩ càng hối hận. Hai mẹ con vừa chửi bới vừa đi về nhà. Từ đằng xa đã thấy một người đàn ông đứng ở cửa. Mẹ, ai đứng ở cửa nhà mình thế? Chu Mãn hỏi. Diêu Quế Chi nheo nheo mắt, nhìn rõ người tới, bỗng nhiên nảy ra ý định, liền bước nhanh hơn. Người đứng trước cửa nhà không phải ai khác, chính là Thanh Mai Trúc Mã của Chu Diêu, Trần Minh. Nay Chu Diêu bị gia đình ép cả cho người ta. Diêu Quế Chi đã nhốt Chu Diêu trong nhà một tuần, nhất quyết không cho hai người gặp mặt. Đến khi gặp lại lần nữa, trong bụng Chu Diêu đã có con. Gặp lại Chu Diêu lần nữa, hai người khóc lóc thảm thiết. Trần Minh tự mắng mình vô dụng, Chu Diêu cũng nói mình và người kia không có tình cảm. Thế là hai người bàn bạc xong xuôi chuẩn bị bỏ trốn. Kết quả Trần Minh ở nhà đợi mấy ngày, vẫn không đợi được tin tức của Chu Diêu. Đến nhà họ Chu tìm cô mấy lần, Diêu Quế Chi nói bà ta cũng không biết Chu Diêu đi đâu. Hôm nay anh ta lại tới một chuyến, không tin được Chu Diêu đang yên đang lành, ở trong nhà mà có thể bay mất được. Chu Diêu, Trần Minh gào to. Đừng gào nữa, Chu Diêu không có nhà đâu. Trần Minh giật mình, ngoảnh lại nhìn Diêu Quế Chi, và Chu Mãn không biết đã xuất hiện phía sau từ lúc nào. Trần Minh à, lại tới tìm Chu Diêu sao? Trần Minh lùi lại vài bước, khẽ một tiếng. Trần Minh, tôi nói thật cho cậu biết nhé, Chu Diêu thực sự không có nhà, cô ấy còn không khỏe nữa, đang rất cần tiền. Hôm nay chúng tôi định cùng Chu Mãn đi gửi tiền, nhưng vẫn còn thiếu một ít. Chu Mãn ở bên cạnh lập tức hiểu ý mẹ mình. Đúng thế, không phải anh và Chu Diêu tình cảm rất tốt sao? Bây giờ chị ấy gặp khó khăn rồi, anh đừng nói mấy lời hay ho nữa, lấy ít tiền ra dùng trước đi. Trong lòng Trần Minh bỗng chấn động. Ngày hai người quyết định bỏ trốn đó, Chu Diêu nói muốn bỏ cái thai đi. Dù tôi nói không cần, sẽ coi đứa bé như con đẻ mà chăm sóc,
Nhưng lúc đó cũng chỉ là dỗ dành Chu Diêu, cố tình nói những lời êm tai thôi. Bây giờ Chu Diêu im hơi lặng tiếng. Mấy ngày liền không thấy mặt. Kết hợp với những lời Diêu Quế Chi nói, Chu Diêu chắc chắn là đã đi bỏ cái thai rồi. Nhưng thời đại này, bỏ cái thai không phải chuyện tốt lành gì, nên họ giấu rất kỹ. Ngay cả tôi cũng không nói. Lúc này anh ta móc từ trong túi ra 200 tệ. Đây là toàn bộ vốn liếng của tôi rồi. Phiền bác chuyển giúp cho anh Diêu. Cứ nói là cô ấy vất vả rồi. Sau này tôi nhất định sẽ đối xử tốt với cô ấy. Trần Minh đưa tiền xong, lập tức cúi đầu rời đi. Diêu Quế Chi và Chu Mãn đều ngẩn người. Bao nhiêu lời chuẩn bị nói đều chưa kịp nói. Diêu Quế Chi càng không ngờ tới. Chỉ một câu nói bừa, Trần Minh đã dứt khoát lấy tiền ra như vậy. Tốt quá rồi, tiền học thêm của con có rồi. Diêu Quế Chi cũng cười tê tét, vội vàng mở cửa dắt con gái vào nhà. Vào đến trong sân, Diêu Quế Chi cầm tiền ngắm nghía. Cuối cùng hừ lạnh một tiếng, thằng nghèo vẫn hoàn thằng nghèo. Toàn bộ vốn liếng mà cũng chỉ có 200 tệ. Người ta như tưởng Triệu kia, một tháng tiền sinh hoạt đã gửi về cho chúng ta 500 tệ. Thế toàn bộ tài sản phải có bao nhiêu chứ? Mẹ nói xem sau này Trần Minh có tìm chúng ta đòi lại không? Hả, tiền của nó đưa cho Chu Diêu mà. Tìm chúng ta đòi cái gì? Nó nên tìm Chu Diêu mà đòi. Chu Mãn cười phụ họa, đúng. Nên tìm Chu Diêu mà đòi. Cùng lúc đó, Chu Diêu hoàn toàn không biết mình bị bán đứng như thế. Cả một tháng trôi qua, tiến độ học ở lớp xóa mù chữ ngày càng nhanh. Có nên tạm dừng trước không? Dù sao theo tình trạng hiện tại của mình, nếu thực sự muốn làm việc thì sẽ không lo được việc lên lớp nữa. Chỉ có thể tạm gác lại thôi. Cô đem ý định của mình nói cho Chu Gia Y nghe. Chu Gia Y nghe xong liền nhìn cô mấy cái. Vậy ý của cậu là cậu muốn tìm việc làm, tạm gác chuyện học hành sang một bên, đợi sau này sinh con xong rồi mới tiếp tục học văn hóa. Chỉ cần có lòng thì lúc nào học cũng không muộn. Nhưng công việc không dễ tìm như vậy đâu. Vạn nhất tìm được thì sao? Không thể bỏ lỡ cơ hội này được. Gia Y, cậu không giận chứ? Chu Gia Y lắc đầu. Tớ không giận, tớ chỉ là rất khâm phục cậu thôi. Chu Diêu khó hiểu nhìn cô ấy. Cậu bây giờ là vợ của Chỉ Huy Tưởng. Lương của Chỉ Huy Tưởng không hề thấp. Những người phụ nữ đã kết hôn trong đại viện kia, có ai là không muốn nằm khểnh ở nhà hưởng phúc đâu. Chỉ mong sao có thêm 2 bảo mẫu hầu hạ. Cậu thì hay rồi, đang mang thai mà còn muốn tìm việc làm. Chu Diêu cười khổ. Tổng không thể nói là tình cảm của tôi và Tưởng Triệu không tốt như những cặp vợ chồng bình thường được. Lỡ đâu ngày nào đó Tưởng Triệu không thích tôi nữa, đá tôi đi một cái cũng không phải là không thể. Phải tính toán cho tương lai của mình chứ. Cho nên Gia Y, cậu đồng ý cho tớ tạm nghỉ học nhé. Chu Gia Y suy nghĩ một lát rồi lắc đầu. Chu Diêu, cậu đã muốn tìm việc như vậy, có bao giờ nghĩ đến chuyện thi đại học chưa? Người phụ nữ mang thai muốn thi đại học, lại không ngờ rằng người đàn ông tưởng rằng cô muốn đi tìm thanh mai trúc mã của mình. Nối tiếp tập trước, chuyện là thế này. Lớp xóa mù chữ của chúng ta có mấy lớp liền. Trong đó lớp giáp chính là lớp ôn thi đại học, có giáo viên chuyên trách hướng dẫn thi đại học. Nếu cậu thi đỗ đại học, nhà nước sẽ phân phối công tác. Đến lúc đó bảo Chỉ Huy Tưởng viết cho cậu một lá thư giới thiệu. Trong đại viện này có thể tìm cho cậu một bát cơm sắt rồi. Trong đại viện chúng ta có mấy người thi đỗ rồi đấy. Trần Lệ Lệ ở bộ phận hậu cần không phải là từ đó mà ra sao. Nhưng tiền đề là cậu phải thi đỗ đã. Chu Diêu im lặng. Nói không lay động là nói dối. Cái này còn đáng tin hơn việc tôi tự đi tìm việc. Sau khi có bằng cấp, dù trên không phân phối công tác, nghe họ nói cũng có thể tự mình đi tìm. Nói tóm lại, có bằng cấp thì công việc coi như đã ổn định rồi. Nếu không thì Diêu Quế Chi cũng không đời nào thắt lưng buộc bụng để cho Chu Mãn đi thi đại học. Cậu cân nhắc kỹ đi. Chu Diêu cắn môi. Nhưng tiếng Anh và toán của tớ không tốt lắm, đặc biệt là tiếng Anh. Hồi ở quê có nghe mấy thanh niên tri thức súng nông thôn nói rồi, thi đại học thì tiếng Anh là khó nhất, vì chưa từng tiếp xúc bao giờ. Sợ cái gì, chúng ta có tiết tiếng Anh mà. Mặc dù cái người dạy tiếng Anh đó hơi đáng ghét một chút, nhưng kệ đi, học được kiến thức là được rồi. Nếu thực sự không xong thì bảo Chỉ Huy Tưởng tìm cho cậu một gia sư. Hơn nữa, tớ nhớ hình như Chỉ Huy Tưởng cũng biết chút tiếng Anh đấy. Chỉ là không biết anh ấy có chịu làm thầy giáo dạy cậu không thôi. Chu Diêu tò mò hỏi cô ấy, sao cậu biết Tưởng Triệu biết những thứ này? Tớ đương nhiên biết chứ. Chỉ Huy Tưởng năm nào cũng được đề cử làm báo cáo tổng kết cuối năm. Có một năm trong đội có mấy người nước ngoài tới. Chỉ Huy Tưởng bắn tiếng Anh suốt buổi. Đừng nói là lúc đó có bao nhiêu đồng chí nữ rung động nhé.
Hơn nữa cậu đừng coi thường công việc của chỉ huy tưởng. Người ta thường xuyên phải tập huấn đấy. Kiến thức gì cũng học. Có những thứ cậu không tưởng tượng nổi đâu. Sao cậu lại biết rõ thế? Chu Gia Y hi hi cười. Tớ đương nhiên phải biết rõ rồi. Vì bố tớ là giảng viên lý luận của chỉ huy tưởng mà. Thế hai người là người quen à? Tại sao lần nào gặp anh ấy cậu cũng chạy mất dép vậy? Chu Gia Y bĩu môi. Mấy năm trước, đại viện tổ chức cho các đồng chí nữ cùng luyện tập. Lúc đó tớ cầm đầu để toàn thể đồng chí thỉnh nguyện. Nhất quyết đòi chỉ huy tưởng dẫn chúng tớ luyện tập. Anh ấy bị tức không hề nhẹ, lại không thể không đồng ý. Thế là hai đứa tớ kết lương tử từ đó. Chu Gia Y gãi gãi đầu. Chuyện này đúng là tớ làm không được chính đáng cho lắm. Hai anh ấy bị đồng nghiệp cười nhạo là người của phụ nữ. Từ đó về sau, tớ cứ nhìn thấy cái mặt lạnh như tiền của anh ấy là sợ. Sợ anh ấy trả thù tớ. Cậu yên tâm đi. Tưởng Triệu anh ấy sẽ không trả thù cậu đâu. Anh ấy chỉ là nhìn bề ngoài hơi lạnh lùng một chút thôi. Thực ra riêng tư thì vẫn là một người khá dịu dàng. Chu Gia Y thầm nghĩ cậu đã nói là riêng tư rồi. Bọn tớ làm sao thấy được dáng vẻ riêng tư của anh ấy. Nói tóm lại, cậu cứ suy nghĩ kỹ về chuyện thi đại học đi nhé. Ngày hôm sau Tưởng Triệu chuẩn bị đi làm. Liếc mắt thấy trên bàn học có một tờ biểu mẫu. Anh cầm lên xem, bằng kế hoạch học tập thi đại học. Bên dưới dày đặc các kế hoạch học tập. Anh quay đầu nhìn đôi mắt đang ngủ của người phụ nữ trên giường. Nhìn vài giây sau, lại thản nhiên đặt tờ giấy trở lại chỗ cũ. Cả buổi sáng anh đều tâm thần bất định. Không biết tại sao Chu Diêu lại không nói với mình. Là vì chuẩn bị âm thầm thi đỗ đại học xong sẽ mang theo đứa con mà đi luôn sao? Hay là mình chỉ là một bàn đạp mà cô ấy lợi dụng thôi? Hoặc giả là cô ấy ngay từ đầu đã không từ bỏ ý định ở bên cạnh tên Thanh Mai Trúc Mã kia, đến tìm mình chẳng qua là vì đứa con trong bụng. Đến lúc mang thai 10 tháng, sinh con xong là sẽ bỏ chồng bỏ con. Mà tất cả những chuyện này đều là chuẩn bị để được ở bên cạnh tên Thanh Mai Trúc Mã kia. Nghĩ đến đây, tay Tưởng Triệu nắm chặt thành quyền. Trong lòng vừa chua xót vừa khó chịu. Tưởng Triệu, đại lãnh đạo bảo anh đến văn phòng một chuyến. Giả chân thở hồng hộc chạy tới tìm anh. Hình như là chuyện ở phía Bắc. Theo tin tức đáng tin cậy, hoạt động vây bắt bọn buôn người xuyên tỉnh ở phía Bắc lần này tạm thời có biến động. Người đưa tin nói không chỉ liên quan đến phạm nhân, em là còn cấu kết với quan chức địa phương nữa. Vụ án rất phức tạp, tôi cũng vừa mới nhận được tin. Lãnh đạo lập tức gọi chúng ta luôn. Chắc cũng là vì chuyện lần này. Anh phải chuẩn bị cho tốt. Chuẩn bị cái gì? Chúng ta chính là bố của chúng nó. Cứ đợi bị tóm là xong chuyện. Hai người trước sau bước vào văn phòng của Uông Trấn. Uông Trấn vẻ mặt nghiêm nghị, ném cho hai người một túi hồ sơ. Chuyện khẩn cấp. Không kịp nói chi tiết, đội chúng ta đã đến phía Tây rồi. Nhưng chuyện rất hóc búa. Phạm sáu liên quan rộng. Vẫn là hai cậu đi tôi mới yên tâm được. Có ý kiến gì không? Báo cáo lãnh đạo, đảm bảo phục tùng mệnh lệnh. Uông Trấn rất hài lòng, gật đầu với hai người. Xe đã sắp xếp xong rồi. Xuất phát ngay lập tức. Phía Tây sẽ có người tiếp ứng. Chuyện gia đình, tôi sẽ bảo Tiểu Lưu thông báo cho người nhà các cậu. Lúc này cô đang nằm trên chiếc ghế bập bênh trong sân, nhìn cuốn sách tiếng Anh như sách trời mà buồn ngủ ríu cả mắt. Cô nghĩ đợi đến tối sẽ bảo Tưởng Triệu dạy mình đọc thế nào. Mình vẫn chưa bao giờ thấy Tưởng Triệu đọc tiếng Anh trước mặt mình cả. Sẵn tiện sẽ thú nhận với anh ấy chuyện thi đại học luôn. Kết quả không đợi được Tưởng Triệu mà lại đợi được Tiểu Lưu. Đồng chí Chu, chỉ huy Tưởng sáng nay đi làm nhiệm vụ rồi. Không kịp nói với cô. Lãnh đạo đặc biệt bảo tôi qua đây một chuyến để thông báo. Tiểu Lưu đứng ở cửa. Khi nào anh ấy về? Không biết nữa. Nhiệm vụ có nguy hiểm không? Đồng chí Chu, thật ngại quá. Đây là cơ mật. Đồng chí Chu, cô không cần quá lo lắng đâu. Chỉ huy Tưởng thường xuyên đi làm nhiệm vụ mà, lần nào cũng bình an trở về. Tôi tin lần này cũng vậy thôi. Chúng ta ở nhà đợi tin tốt của họ là được rồi. Chu Diêu gật đầu, không hỏi thêm gì nữa. Sau đó suốt nửa tháng trời, không có một chút tin tức gì của Tưởng Triệu. Chu Diêu có chút đứng ngồi không yên. Người đứng ngồi không yên không chỉ có mình cô. Trong thôn Chu gia, Trần Minh ở nhà đợi nửa tháng, vẫn không thấy Chu Diêu trở về, có chút sốt ruột. Ngày hôm nay anh ta lại tới nhà Diêu Quế Chi. Trần Minh đi thẳng vào trong sân, hướng vào trong nhà gọi tên Chu Diêu. Diêu Quế Chi chửi bới om sòm. Gào cái gì? Chu Diêu không có nhà. Nói bao nhiêu lần rồi. Chu Mạn cũng từ phòng khách đi ra, nhìn anh ta với vẻ bề trên. Bác Diêu, bao giờ Chu Diêu về? Làm sao tôi biết được? Nó có nói với tôi đâu. Ai biết bao giờ nó về? Biết đâu lại không về nữa thì sao? Trần Minh cuống lên, tiến lên vài bước lý luận. Nhưng cô ấy đã lấy của tôi 200 tệ mà. Làm sao có thể không về được? Lần này không đợi Diêu Quế Chi lên tiếng,
Chu Mãn ở cửa phòng khách đã không nhịn được nữa. Với kiểu đàn ông vì 200 tệ mà đến tận cửa gây sự, cô ta cực kỳ coi thường, mỉa mai rằng anh cũng biết đó là 200 tệ cơ à. Cũng chẳng phải 2 đồng tiền lẻ, có đáng để anh xông vào đây quát tháo chúng tôi không? Trần Minh cau mày chặt lại, trong mắt ánh lên ngọn lửa giận dữ bởi những lời này. Đó là 200 tệ tôi vất vả làm mới tiết kiệm được đấy. Vốn định đi đánh cược một ván, nếu không phải đưa cho chú Diêu, biết đâu đêm đó ở sòng bạc đã thắng gấp đôi rồi. Tôi không quan tâm, dù sao chú Diêu đã lấy của tôi 200 tệ. Mau gọi chú Diêu ra đây. Diêu Quế Chi bày ra bộ mặt bất cần đời. Chú Diêu không có ở đây. Nếu cậu mà tìm thấy chú Diêu trong cái nhà này, tôi coi như cậu giỏi. Thế thì trả 200 tệ lại cho tôi. Các người lấy tiền của tôi, bây giờ lại lừa tôi rằng chú Diêu không có nhà. Chu Mãn và Diêu Quế Chi nhìn nhau. Đừng có nói bậy, chúng tôi không hề lấy tiền của anh. Tiền của anh chú Diêu mang đi rồi, không liên quan đến chúng tôi. Diêu Quế Chi chết cũng không nhận. Đúng thế, không biết anh đang nói gì nữa. Chúng tôi không hề nhìn thấy tiền của anh đâu. Người đàn ông vì muốn đòi Chu Diêu 200 tệ đã một mình tìm đến đơn vị. Nối tiếp tập trước. Người không thấy, tiền cũng mất. Đó là 200 tệ tôi vất vả mới để giành được. Tiến lên vài bước, mắt bốc hỏa. Tôi không quan tâm, dù sao các người đã lấy tiền của tôi. Một là giao Chu Diêu ra đây, hai là trả tiền lại. Nếu không tôi sẽ bảo bố mẹ tôi, để bố mẹ tôi đến đây mà đòi tiền. Nhắc đến bố mẹ anh ta, sắc mặt Diêu Quế Chi trở nên cực kỳ khó coi. Ai mà chẳng biết mụ đàn bà đanh đá nhà họ Trần chửi người rất giỏi. Cãi nhau với người ta có thể chửi từ sáng đến tối. Ngồi trước cửa nhà người ta chửi tổ tiên cả chàng, có thể chửi nửa tháng liền không nghỉ. Trong thôn chẳng ai muốn dây vào mụ đàn bà đanh đá đó để rước họa vào thân. Chu Mãn cũng sợ hãi lay tay Diêu Quế Chi. Được rồi, bớt lấy bố mẹ anh ra mà dọa tôi đi. Tôi nói thật cho anh biết nhé, tiền đúng là đưa cho Chu Diêu rồi, chỉ có điều nó cầm tiền chạy mất rồi. Nếu anh thực sự muốn đòi tiền thì tự đi mà tìm nó. Diêu Quế Chi lấy ra một chiếc phong bì ném cho Trần Minh. Nó cầm số tiền này mua vé xe, đi tìm người chồng ở trong quân đội của nó rồi. Anh có giỏi thì tự đi mà đòi nó. Dù sao ở chỗ tôi là không có tiền đâu. Anh mà cứ nhất quyết làm loạn thì anh cứ làm đi. Đúng thế, tiền đó Chu Diêu đã mua vé xe rồi. Anh không tin thì cứ đi tìm chị ta đi. Trần Minh nghe xong như bị sét đánh ngang tai. Ban đầu cứ tưởng Diêu Quế Chi cùng lắm là đang lừa mình, nhưng bây giờ ngay cả địa chỉ cũng đưa cho anh ta rồi. Chẳng lẽ Chu Diêu thực sự cầm tiền đi tìm người chồng trong đơn vị của cô ấy rồi sao? Thế lời nói bỏ trốn trước kia là lừa mình à? Trong lòng anh ta khó chịu cực kỳ, lập tức cầm lấy phong bì rồi bỏ đi. Chu Mãn nhìn bóng lưng Trần Minh rời đi liền hỏi, mẹ nói xem Trần Minh có thực sự đến đơn vị tìm Chu Diêu không? Đến lúc đó phát hiện ra chúng ta lừa anh ta thì tính sao? Diêu Quế Chi chẳng thèm quan tâm, sợ cái gì, Chu Diêu sẽ tự xử lý thôi. Bây giờ nó đi tùy quân, ở cùng một chỗ với Tưởng Triệu. Đối tượng cũ tìm đến tận nơi, con đoán xem nó có cuống lên không? Nó mà còn muốn tiếp tục tùy quân để sống những ngày tốt đẹp thì chắc chắn sẽ lén lút giải quyết riêng, không dám để Tưởng Triệu biết đâu. Đến lúc đó đừng nói là 200 tệ, dù là 500 tệ nó cũng sẽ tìm cách gom đủ cho xem. Mẹ, đúng là mẹ, vẫn là mẹ tính toán chu đáo. Tất nhiên rồi, đừng có đứng ngây ra đó nữa, mau đi thu dọn đồ đạc đi. Lát nữa mẹ luộc trứng gà xong sẽ đưa con lên huyện. Cả hai người đều không để chuyện này trong lòng. Bên này Trần Minh một bụng hỏa không có chỗ phát tiết, cầm phong bì, ngay cả hành lý cũng không lấy, lập tức mua vé tàu hỏa đi đến thành phố Kim Khê. Bất kể Diêu Quế Chi có lừa tôi hay không, tôi phải tìm Chu Diêu hỏi cho ra nhẽ. Tại một huyện nhỏ nào đó ở phía Bắc, hoạt động vây bắt đã triển khai được gần nửa tháng. Khổ nỗi nhân lực của băng nhóm đối phương quá đông, họ lại không thể hành động thiếu suy nghĩ, chỉ có thể cầm cự ở đây. Báo cáo chỉ huy viên, phía trước có tin báo về, đối phương dường như đã nhận ra điều gì đó, hành tung càng thêm thận trọng. Đội trưởng già, cho tôi hỏi anh tiếp theo vẫn tiếp tục chờ đợi sao? Liên lạc viên đứng ở cửa hỏi. Tưởng Triệu nhìn vào các loại tài liệu phân tích trên bàn trước mặt, đầu óc chưa từng ngừng nghỉ, ánh mắt phản đầy xì dâu đỏ. Bảo mọi người hãy phấn chấn lên, chuẩn bị thu lưới thôi. Không quá 2 ngày, đối phương sẽ có một phi vụ giao dịch lớn. Bảo mọi người luôn trong tư thế sẵn sàng. Nói xong, sau khi liên lạc viên rời đi, Tưởng Triệu cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Trong đầu bỗng hiện lên hình ảnh buổi sáng hôm đó. Trước khi anh rời đi, vẻ mặt ưa nhìn đó của Chu Diêu, sự kịch tính trong lòng sớm đã tan biến. Thay vào đó là nỗi nhớ nhung sau thời gian dài không gặp. Cùng lắm thì về nhà hỏi cho rõ ràng. Nếu cô ấy thực sự định bỏ chồng bỏ con, thì mình cầu xin cô ấy vậy. Dù sao Giả Chính cũng đã bảo tôi, thực ra phụ nữ cũng rất dễ dỗ dành. Nhận ra mình lại có ý nghĩ đi cầu xin người khác như thế. Tưởng Triệu chỉ biết bất lực cười khổ.
Chu Diêu mấy ngày liền đều ủ rũ không chút tinh thần. Hôm nay sau khi ăn sáng xong, cô thật sự không nhịn được nữa. Chuẩn bị đến phòng bảo vệ tìm Tiểu Lưu để nghe ngóng tình hình. Đi tới cổng lớn, thấy Tiểu Lưu không có ở đó, chỉ có vài đồng chí bảo vệ mới lạ mặt. Có chuyện gì không à? Chu Diêu sợ ảnh hưởng đến công việc của Tưởng Triệu, chỉ hỏi một câu Tiểu Lưu không có đây sao? À, Tiểu Lưu hôm nay trực ca xong rồi, chắc là buổi chiều mới tới. Chu Diêu gật đầu, định bụng chiều nay sẽ quay lại một chuyến, xoay người chậm rãi rời đi. Còn Trần Minh Phong trần mệt mỏi theo địa chỉ tìm đến tận đây. Vừa vặn nhìn thấy bóng dáng Chu Diêu đang rời đi, anh ta vội vàng chạy vào trong, bị bảo vệ ở cổng lớn chặn lại. Xin hỏi anh tìm ai? Có giấy giới thiệu không? Trần Minh nhìn vào bên trong, bóng dáng Chu Diêu đã biến mất. Trần Minh cuống cuồng chỉ tay về hướng bên trong. Tôi tìm nữ đồng chí vừa nãy, tên là Chu Diêu. Các anh cho tôi vào đi, tôi có chuyện cần hỏi cô ấy, có số điện thoại không? Trần Minh lắc đầu, thế thì không vào được đâu. Không có giấy giới thiệu, cũng không có người nhà ra đón, số điện thoại cũng không biết. Không thể cho anh vào được. Trần Minh nhìn cổng các canh phòng nghiêm ngặt cũng không dám mắng, chỉ có thể lùi lại vài bước đứng ở cổng đợi. Nhưng không ngờ cuộc đối thoại của hai người lại lọt vào tai một người khác không thiếu một chữ, đó là Lưu Thúy vừa đi gửi thư về. Vì bị phạt 3 tháng lương, dẫn đến trong tay không còn một đồng nào. Con trai Lý Tử Thông ngày nào cũng lải nhải bên tai đòi ăn thịt. Không còn cách nào khác, mụ đành dày mặt viết thư cho nhà ngoại, bảo nhà ngoại gửi cho ít tiền sinh hoạt. Vốn dĩ mụ muốn xem náo nhiệt một chút, ai ngờ lại nghe thấy tên của Chu Diêu. Lưu Thúy nhìn người đàn ông đứng ở cổng, mặc bộ đồ vải thô sơ sài, nhìn tuổi đời còn trẻ, vẻ mặt còn có chút lo lắng. Chắc là người từ quê lên rồi. Mụ chỉ mong nhà Chu Diêu gà bay chó chạy. Lập tức đóng vai người tốt tiến lên phía trước. Đồng chí, anh đến tìm Chu Diêu à? Đúng rồi, tôi là hàng xóm của Chu Diêu đây. Bình thường chúng tôi vẫn hay tán gẫu với nhau. Vừa nãy nghe nói anh tìm Chu Diêu. Nếu anh muốn vào trong, tôi có thể đưa anh vào. Trần Minh đồng ý. Lưu Thúy tiến lên, dẫn anh ta nói với anh bảo vệ vài câu. Suôn sẻ đưa được người vào trong. Trên đường đi, Lưu Thúy hỏi Trần Minh và Chu Diêu có quan hệ gì. Trần Minh không muốn nói, tôi cũng chẳng ngốc. Đến bây giờ mới biết, người đàn ông mà Chu Diêu lấy là người trong quân đội. Hình như chức vụ còn khá cao. Nếu lúc này, anh ta nói mình là đối tượng cũ của Chu Diêu, không khéo sẽ bị gán cho cái tội phá hoại hạnh phúc gia đình. Tôi là anh họ của cô ấy. Lưu Thúy không tin chút nào. Vừa rồi nghĩ mãi mới trả lời lời của tao. Chắc chắn là đang nghĩ cách nói dối rồi. Lúc này mụ cũng không vạch trần anh ta. Hai người đi bộ 10 mấy phút. Trần Minh thận trọng quan sát cảnh vật trong khu tập thể. Trong lòng dần hiểu ra Chu Diêu có lẽ đã thay lòng đổi dạ rồi. Cuộc sống ở đây tốt như vậy, dưới đất lát gạch đỏ, còn đổ thêm một lớp 11 măng, gió thổi mưa rơi cũng không sợ. Từng dãy những căn nhà lầu nhỏ sơn trắng, bên trong chắc cũng không kém. Còn cả sân tập đi qua nữa, thậm chí còn có cả trang thiết bị hoạt động thể chất. Mọi thứ ở đây đều tốt hơn vùng nông thôn quê nhà quá nhiều. Chắc chẳng có ai sau khi đến đây sinh sống mà còn muốn quay về quê nữa. Lưu Thúy dừng lại trước một cánh cổng sắt nhỏ. Mụ chỉ tay sang bên cạnh, đằng kia là nhà tôi. Tôi và Chu Diêu đúng là hàng xóm mà. Không lừa anh chứ? Chưa đợi Trần Minh mở miệng cảm ơn, Lưu Thúy đã gào mồm lên gọi người. Chu Diêu ơi! Trần Minh không hiểu sao bỗng nhiên có chút hoảng. Nếu lát nữa người mở cửa là chồng Chu Diêu thì mình phải giải thích thế nào đây? Người đàn bà vì để trả thù Chu Diêu, thậm chí đã đưa thanh mai trúc mã của Chu Diêu vào tận trong khu nhà ở quân nhân. Nối tiếp tập trước, đột nhiên cửa mở. Trần Minh liếc mắt một cái đã nhận ra người phụ nữ trước mặt. Thời gian qua không gặp, dáng người vẫn gầy gò như lúc ở nông thôn, mái tóc đen nhánh xõa ra, nhìn xuống dưới, bụng đã hơi lùm lùm rồi. Chu Diêu nhìn thấy Trần Minh cũng chấn kinh, cứ ngỡ là Lưu Thúy lại muốn tìm chuyện. Mấy lời mắng người cũng đã nghĩ sẵn trong đầu rồi. Kết quả mở cửa ra, lại nhìn thấy Trần Minh, người mà cô cứ ngỡ cả đời này sẽ không gặp lại nữa. Cô căng thẳng kìm nén cảm xúc. Sao anh lại tới đây? Lưu Thúy thấy bầu không khí của hai người không ổn, đảo mắt một vòng, lập tức biết chuyện này không đơn giản như thế. Quả nhiên đúng như mình đoán, Chu Diêu cái đầu hồ ly tinh này. Đồng chí Chu, tôi ở cổng lớn, nghe thấy anh ta muốn tìm người tên Chu Diêu, nói là anh họ của cô, nên tôi đã đưa anh ta tới đây. Anh họ người ta lặn lội ngàn dặm tới đây, hay là mời anh họ vào trong ngồi chơi đã? Có chuyện gì thì từ từ nói. Trần Minh ấp anh ấp úng nói, anh đến tìm em, có chuyện muốn nói với em. Đối mặt với người thanh mai đã mấy ngày không gặp này, anh ta cảm thấy mình bị phản bội. Quả nhiên Chu Diêu cũng là hạng phụ nữ ham giàu phụ nghèo, cửa miệng thì nói không quan tâm đàn ông có tiền hay không,
Ngoảnh mặt một cái đã cầm 200 tệ của tôi đi hưởng phúc rồi. Lưu Thúy còn ở bên cạnh nói đúng đấy. Người ta lặn lội đường xa tới tìm cô có việc. Mong mời người ta vào nhà ngồi đi chứ. Chu Diêu liếc xéo Lưu Thúy một cái. Trong lòng dần lấy lại sự bình tĩnh, tưởng Triệu lúc này không có nhà. Trần Minh chắc chắn không tiện ở nhà tôi rồi. Dù tôi không quan tâm, nhưng cũng phải nghĩ cho thể diện của Tưởng Triệu nữa. Anh đợi chút, tôi đưa anh đến nhà khách. Có chuyện gì chúng ta đến nhà khách nói. Xoay người đi vào trong, chỉ còn Lưu Thúy và Trần Minh chân chối nhìn nhau. Lưu Thúy tiếp tục đổ thêm dầu vào lửa. Ái cha, anh xem Chu Diêu thật là quá đáng. Anh lặn lội đường xa đến tìm cô ta, thế mà cũng không bảo anh vào uống ngụm nước. Chẳng biết nghĩ cái gì nữa. Chu Diêu trở vào phòng, nhanh chóng sâu chuối lại lý do Trần Minh tìm đến mình. Bất kể là vì lý do gì mà tìm tôi, lần này nhất định phải nói rõ ràng với Trần Minh. Thêm một chuyện chi bằng bớt một chuyện. Cố gắng để Trần Minh rời đi trước khi Tưởng Triệu trở về. Chu Diêu đi tới cửa lớn, nói với Trần Minh rằng đi theo tôi. Tôi đưa anh đến nhà khách. Lưu Thúy bên cạnh lải nhải. Sao lại có thể bắt người ta ra nhà khách cơ chứ? Chu Diêu nổi cáu. Vừa rồi lúc vào phòng tôi đã nghĩ kỹ rồi. Cái mụ Lưu Thúy này chẳng tốt bụng gì đâu. Chắc chắn đã phát hiện ra điều gì đó, nên mới chủ động đưa Trần Minh vào đây. Chỉ tổ gây chuyện cho tôi thôi, không cho ra nhà khách. Thế đi đâu? Đến nhà mụ được không? Lưu Thúy trợn mắt. Cô có ý gì đây? Tôi có ý gì mụ tự hiểu rõ. Gì mà bảo tôi nam đơn nữ chiếc ở chung một chỗ, để chờ sáng hôm sau mụ xông vào quấy phá, rồi bảo Chu Diêu tôi là đồ hồ ly tinh chứ gì. Lưu Thúy bị nghẹn họng. Những gì Chu Diêu nói đúng là những gì mụ đang nghĩ. Nhất thời sắc mặt vô cùng khó coi. Cô thật là đồ không biết tốt xấu. Tôi không hề có ý đó nhé. Có hay không trong lòng mụ tự biết. Đừng cản đường. Lưu Thúy làm bầm chửi rủa đi về hướng nhà mình. Chu Diêu bước chân rời khỏi nhà. Trần Minh đi theo phía sau. Đột nhiên cảm thấy Chu Diêu thật xa lạ. Anh Diêu trước đây chưa bao giờ nói chuyện với người khác như vậy, cũng không bao giờ tranh cãi với ai. Chu Diêu đưa anh ta đến nhà khách, nhờ đồng chí ở quầy lễ tân mở cho anh ta một phòng. Anh ăn gì chưa? Chu Diêu hỏi. Trần Minh lắc đầu. Đi vội quá, chị ăn tạm mấy cái bánh ở nhà ga cho đỡ đói. Lúc này đã chẳng còn tiền mà ăn cơm nữa. Đi thôi, món ăn ở nhà hàng quốc doanh đằng kia cũng được lắm. Tôi đưa anh đi ăn. Chu Diêu nhìn Trần Minh trước mắt, không tự chủ được mà nhớ đến giấc mơ đó. Nếu không có giấc mơ đó, có lẽ tôi đã thực sự ở bên Trần Minh rồi. Trong nhà hàng quốc doanh, Chu Diêu gọi phần ăn cho hai người. Ăn trước đi, có chuyện gì ăn xong rồi nói. Trần Minh ăn lấy ăn để. Thấy Chu Diêu một đùa cũng không động tới, anh ta tùy ý quạt vết dầu mỡ trên miệng rồi hỏi Chu Diêu. Em không ăn à? Tôi không có hứng ăn. Anh ăn đi. Trần Minh thầm đảo mắt khinh thường trong lòng. Mới hưởng phúc được mấy ngày mà đã dám bảo cơm ngon thế này là không có hứng ăn rồi. Anh lần này tìm tôi là có chuyện gì không? Nếu em đã không muốn ở bên anh nữa, tại sao trước khi đi còn lừa của anh 200 tệ để đi tìm chồng chứ? Trần Minh đem chuyện xảy ra ở nhà họ Chu hôm đó kể lại rành mạch từ đầu đến cuối. Anh bị lừa rồi. Tôi đã đi từ sớm rồi. Không tin anh có thể hỏi bảo vệ để xác thực lại thời gian. Hơn nữa, anh quen Diêu Quế Trì là hạng người gì rồi sao? Bà ta không bao giờ đưa tiền cho tôi đâu. Chu Diêu bình tĩnh phân tích. Trần Minh đến giờ còn gì mà không hiểu nữa. Thực ra lúc trên đường đi, anh ta cũng đã từng nghi ngờ như vậy rồi, nhưng lúc đó đang trên tàu hỏa, chỉ có thể tiếp tục đi tới thôi. Trên đường quay về, Trần Minh không nói câu nào. Nhìn môi trường tươi đẹp xung quanh, lại nhìn thái độ hiện tại của Chu Diêu đối với mình, mọi thứ đều đã quá rõ ràng rồi. Chỉ là còn có chút không cam tâm mà thôi. Nhưng thế thì đã sao chứ? Chu Diêu đã kết hôn rồi. Chu Diêu đưa anh ta đến cổng nhà khách thì dừng lại. Ngày mai tôi sẽ mua cho anh một vé tàu hỏa quay về. 200 tệ đó tôi cũng sẽ trả lại cho anh. Nhưng tôi nói trước, 200 tệ này không phải trả thay cho Diêu Quế Chi và Chu Mãn đâu. Anh về rồi tốt nhất hãy đòi lại tiền, đừng có chịu thiệt thòi. Thế 200 tệ này tại sao lại đưa cho anh? Cứ coi như là lời xin lỗi. Chuyện rời đi không lời từ biệt. Tôi xin lỗi anh. Bất kể giấc mơ lúc đó như thế nào, lúc đó hai người vẫn chưa đến mức khó coi. Dù là tình hay lý, cho dù có chia tay cũng nên nói rõ với Trần Minh, chứ không phải cứ thế mà đi. Anh Minh, bây giờ em đã gả cho Tưởng Triệu rồi, chúng ta cứ thế mà kết thúc đi. Bây giờ em còn có con nữa. Em muốn sống tốt với Tưởng Triệu. Hơn nữa anh ấy đối xử với em rất tốt.
Trần Minh nhớ lại những kỷ niệm trước đây của hai người mà thấy xót xa. Nhưng Chu Diêu đã nói vậy rồi, anh ta còn có thể nói gì được nữa đây? Không nuốt trôi cục tức đó thì cũng phải nuốt. Ai bảo tôi không có địa vị như Tưởng Triệu chứ? Được rồi, anh biết rồi. Ngày mai anh sẽ đi, mê mơ. Vậy ngày mai em đến tiện anh. Anh nghỉ ngơi cho tốt đi. Chu Diêu nói xong không ngoảnh đầu lại mà rời đi. Trần Minh nhìn theo bóng lưng đó, hốc mắt có chút cay cay. Buổi tối Chu Diêu nghỉ ngơi không tốt. Ăn uống qua loa xong nằm lên giường là cứ mơ mãi. Đầu tiên mơ thấy cùng Trần Minh bỏ trốn, ngay sau đó là bỏ đứa bé. Không hiểu sao lại mơ thấy Tưởng Triệu lạnh lùng đứng ở cửa phòng phẫu thuật bệnh viện. Nhìn cô, Chu Diêu sợ hãi không thôi, muốn giải thích với anh. Nhưng Tưởng Triệu lạnh lùng thốt ra một câu, Chu Diêu, cô thật sự khiến tôi thất vọng. Nói xong liền sải bước rời đi. Tiếp đó là Trần Minh chơi cờ bạc. Hai người cãi vã, động tay động chân, rồi sau đó tuyết rơi dày đặc. Khi cô lang thang trên phố thì bắt gặp Tưởng Triệu cùng gia đình hạnh phúc đi dạo phố. Cô giật mình tỉnh giấc, người đẫm mồ hôi, nhìn quanh bốn phía cuối cùng mới thở phào nhẹ nhõm. May quá, chỉ là một giấc mơ. Đột nhiên nghe thấy tiếng gõ cửa ngoài sân rầm rầm. Ai thế? Chu Diêu hỏi. Đồng chí Chu, là tôi đây. Tiểu Lưu đây, đồng chí Chu. Chỉ huy Tưởng, anh ấy về rồi. Bây giờ đang ở bệnh viện. Bệnh viện đang thông báo cho người nhà. Cô mau đi xem đi. Người đàn ông thực hiện nhiệm vụ bị thương nặng được đưa đi cấp cứu. Đối tượng xem mắt lại còn lo lắng hơn cả vợ người ta. Nối tiếp tập trước. Có chuyện gì vậy? Đồng chí Chu, cô đừng cuống lên. Bên bệnh viện đang phẫu thuật. Vấn đề chắc không lớn đâu. Chỉ huy Tưởng không bị thương vào chỗ hiểm, chỉ là bảo chúng tôi qua đó một chuyến. Chu Diêu lại không tin chút nào. Nếu không có gì nguy hiểm thì sao phải phẫu thuật chứ? Tiểu Lưu dẫn cô đi. Hai người vội vàng đi về hướng bệnh viện. Trên đường đi Tiểu Lưu cố gắng an ủi cô. Đến bệnh viện, Tiểu Lưu dẫn cô chạy thẳng lên phòng phẫu thuật tầng 3. Trước cửa phòng phẫu thuật đã có một đám người đứng đông nghịt. Đồng chí Chu tới rồi. Tiểu Lưu gọi một tiếng. Ngay lập tức ánh mắt của mọi người đều đổ dồn về phía cô. Ánh mắt của Uông Trấn và Vương Huệ là phức tạp nhất. Chẳng phải nói là không bị thương vào chỗ hiểm sao? Chu Diêu nhìn biểu cảm của họ, một lần nữa xác nhận lại. Uông Trấn đối diện với ánh mắt của Chu Diêu. Đúng là không bị thương vào chỗ hiểm, nhưng hiện tại tình hình vẫn chưa ổn định. Mọi chuyện phải đợi bác sĩ ra xem nói thế nào đã. Uông Trấn nói. Vương Huệ đứng bên cạnh, nhìn Chu Diêu bụng dạ đã lộ rõ, hốc mắt không tự chủ được mà đỏ lên, nắm tay Chu Diêu nghẹn ngào nói. Anh Diêu, nhà họ Uông chúng tôi có lỗi với cháu, cũng có lỗi với Tưởng Triệu. Tiểu Lưu sớm đã ở trên đường nói những chuyện này cho cô nghe rồi. Bác Vương, bác đừng nói vậy. Đây là công việc của Tưởng Triệu. Điểm xuất phát của anh ấy chắc chắn cũng là vì công việc. Không có gì khác đâu ạ. Anh ấy đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, chẳng qua là bị thương thôi. Không trách được ai cả. Chỉ hy vọng lúc này anh ấy có thể bình an trở ra. Uông Trấn và Tiểu Lưu đứng bên cạnh, cùng với Giả Chính nhất thời đều nhìn sang. Cháu mau ngồi xuống đi, đừng để mệt thân. Vương Huệ dìu cô sang bên cạnh ngồi xuống. Phía bên kia hành lang bỗng truyền đến một tràng tiếng bước chân. Người đàn ông đi đầu mặc áo blue trắng đeo kính. Phía sau có một bác sĩ đi cùng về phía này, trong đó bao gồm cả Khúc Thục Nam với vẻ mặt lo lắng. Uông Trấn đón lấy. Bác sĩ Khúc, anh tới rồi. Mọi người đừng vội, tôi vào trong xem thế nào. Một giây trước khi Khúc Minh đi vào, Khúc Thục Nam kéo cánh tay ông ấy lại, đôi mắt chứa tràn nước mắt vì sợ. Ba nhất định phải để anh ấy sống sót trở ra đấy. Tưởng Triệu anh ấy không thể hẹo được. Nói xong, nước mắt trong mắt Khúc Thục Nam chảy xuống trước mặt mọi người. Khúc Minh nhíu mày nhìn con gái đang đau buồn, rốt cuộc cũng không nói gì thêm, dẫn trợ lý đi vào trong. Mọi người thận trọng nhìn sang Chu Diêu đang ngồi trên ghế bên cạnh, chỉ thấy cô thần sắc lãnh đạm. So với một Khúc Thục Nam đang rơi lệ, nếu người ngoài nhìn vào chắc sẽ tưởng Khúc Thục Nam mới là vợ của Tưởng Triệu. Chu Diêu đương nhiên hiểu rõ ánh mắt của mọi người, nhưng lúc này Tưởng Triệu ở bên trong vẫn đang phẫu thuật. Chẳng lẽ bắt tôi và Khúc Thục Nam trở mặt cãi nhau sao? Hơn nữa, người làm phẫu thuật bên trong lại là ba của Khúc Thục Nam. Tôi thực sự không giúp gì được cho Tưởng Triệu, chỉ có thể đứng chờ bên ngoài để bớt gây rối thôi. Vương Huệ vỗ vai cô an ủi. Đợi mai đến 10 giờ sáng, phẫu thuật kết thúc. Khúc Minh nói với mọi người không còn nguy hiểm gì nữa rồi. Bây giờ đưa vào phòng bệnh, chỉ có một món đồ chơi làm bị thương tay phải, ước chừng sau này sẽ để lại di chứng. Tưởng Triệu được đưa đến phòng bệnh cao cấp. Khúc Minh lúc này đang cùng các y tá trong phòng bệnh dặn dò những điều cần lưu ý.
Sau khi nhìn thấy cô thì dừng tiếng lại. Cô là vợ của chỉ huy tưởng phải không? Dạ phải, cháu tên Chu Diêu. Khúc Minh thản nhiên liếc nhìn con gái bên cạnh một cái. Giọng nói không nghe ra cảm xúc gì. Thục Nam, vợ người ta tới rồi sẽ tự chăm sóc. Có việc gì cần giúp thì y tá cũng ở đây. Không cần con nhúng tay vào đâu. Chu Diêu ngẩn người. Khúc Minh lại nói xin lỗi nhé. Con cái tôi không hiểu chuyện. Tôi đưa nó đi ngay đây. Tôi tên Khúc Minh, là bác sĩ phẫu thuật chính lần này. Văn phòng ở ngay tầng 2. Có chỗ nào sau phẫu thuật không hiểu thì có thể đến văn phòng hỏi tôi. Chu Diêu không biết nên phản ứng thế nào, chỉ có thể gật đầu. Khúc Minh bước chân ra ngoài, đi đến cửa thì gọi một tiếng vào bên trong. Khúc Thục Nam, đi theo ba đến văn phòng một chuyến. Khúc Thục Nam miễn cưỡng đi ra ngoài. Lúc đi ngang qua Chu Diêu, còn không khách khí mà lườm cô một cái. Chu Diêu coi như không nhìn thấy. Cô y tá nhỏ thận trọng liếc nhìn Chu Diêu, ánh mắt đầy vẻ hóng hớt. Cô y tá bên cạnh còn gì mà không hiểu nữa. Vị này mới là vợ danh chính ngôn thuận. Con cũng đã có rồi. Đồng chí, chỉ huy tưởng còn trẻ, chắc chắn có thể hồi phục tốt thôi. Bây giờ cô còn đang mang thai. Mấy chuyện này cứ giao cho chúng tôi làm cho. Không sao đâu, cô cứ đơn giản bảo tôi một chút. Thỉnh thoảng tôi giúp một tay cũng được, không làm mệt mình đâu. Trong văn phòng của Khúc Minh ở tầng 2 bệnh viện, sau khi tiễn Uông Trấn và Vương Huệ đi, Khúc Minh nhìn con gái bên cạnh. Con có biết hôm nay con đang làm gì không? Trước mặt vợ chỉ huy tưởng mà nói ra những lời như vậy, con thấy có phù hợp không? Mọi người sẽ nhìn con thế nào? Nghĩ con ra sao? Ba tưởng Triệu lần này đã phá được vụ án lớn như vậy, vì công việc mà bị thương nặng. Anh ấy là anh hùng của chúng ta. Con là bạn của anh ấy, quan tâm anh ấy một chút thì có vấn đề gì chứ? Đừng có lấy mấy lời đó ra mà lừa gạt ba. Con tưởng mọi người đều là kẻ ngốc không nhìn ra sao? Khúc Thục Nam không phục. Ba nói cho con biết, Khúc Thục Nam, đây là lần cuối cùng ba nhắc nhở con. Tưởng Triệu cậu ấy đã kết hôn rồi. Con đừng có mà sáp lại gần cậu ấy nữa. Nếu để ba nghe thấy trong khu tập thể truyền ra những lời không nên truyền thì con tự liệu hồn đấy. Khúc Thục Nam đỏ hoe mắt nhìn ông ấy. Ba, con biết rồi. Chẳng phải ba chỉ quan tâm đến cái danh tiếng chủ nhiệm đó của ba sao? Yên tâm đi, dù con có làm chuyện gì cũng không liên quan đến ba đâu. Nếu thực sự chê con làm mất mặt thì ba cứ coi như không có đứa con cái này đi. Khúc Thục Nam đỏ hoe mắt chạy ra ngoài. Khoảng 10 giờ chiều có thể rút ống ra rồi. Chỉ huy tưởng hồi phục khá tốt. Y tá nói nhanh vậy sao? Nhưng cái ống này chỉ là phụ trợ thôi. Cứ cắm vào người mãi thì cơ thể sẽ lười biếng đấy, không có lợi cho việc hồi phục. Dù sao y tá cũng chuyên nghiệp hơn anh. Chu Diêu không nói thêm gì nữa. Khoan đã, để tôi. Khúc Thục Nam mặc áo blue trắng, đeo khẩu trang đi vào phòng bệnh. Sao vậy? Tôi là tổ trưởng ngoại khoa. Chẳng lẽ không xử lý được chút chuyện nhỏ này sao? Cô đang nghi ngờ năng lực chuyên môn của tôi hay gì? Chu Diêu nghĩ thầm. Khúc Thục Nam tuy con người chẳng ra sao, nhưng năng lực chắc là không có vấn đề gì lớn, nên cũng không ngăn cản. Khúc Thục Nam đeo găng tay vào, sau đó lật chăn lên. Chu Diêu không hiểu sao, trong khoảnh khắc đó, trong lòng lóe lên vài tia khó chịu. Lúc y tá nhỏ thầy thuốc tôi đều đứng cạnh quan sát. Bên trong tưởng Triệu chỉ mặc một chiếc quần lót, không có gì khác. Nhưng lúc y tá thay thuốc tôi không thấy cảm giác gì. Vừa đổi sang Khúc Thục Nam là tôi thấy khó chịu khắp người. Lúc Khúc Thục Nam thay thuốc, khó tránh khỏi việc chạm vào vết thương của tưởng Triệu. Người đàn ông trên giường bệnh nhíu chặt mày, phát ra tiếng rên vô thức. Chu Diêu theo bản năng nói không sao đâu, không sao đâu. Một lát là hết đau ngay. Tưởng Triệu vẫn nhíu mày, nhưng cuối cùng không phát ra tiếng nữa. Khúc Thục Nam nhìn sang, nhịp tim không tự chủ được mà tăng nhanh. Lúc tưởng Triệu nhắm mắt, tuy chồng vẫn lạnh lùng như cũ, nhưng lại thêm vài phần dịu dàng, là dáng vẻ mà tôi chưa từng thấy bao giờ. Đặc biệt là ở bên ngoài, người đàn ông luôn mang vẻ lạnh lùng sắt đá. Tiếng rên yếu ớt vì đau vừa nãy lại càng có sức hút vô hình. Tai cô ta đỏ lên một cách tự nhiên. Chu Diêu nhìn động tác chậm lại của cô ta, lại thấy vành tai đỏ bừng kia. Còn gì mà không hiểu nữa chứ? Đàn bà hiểu nhất đàn bà thích cái gì. Dám nảy sinh ý đồ với tưởng Triệu ngay trước mặt tôi. Ngọn lửa trong lòng Chu Diêu bỗng chốc bùng cháy. Bác sĩ Khúc, cô đang nhìn cái gì vậy? Vết thương của bệnh nhân ở phía dưới kia mà. Đối tượng xem mắt của mình đã có vợ, vậy mà còn mượn danh bác sĩ để lén lút chạm vào người ta. Không ngờ bị Chu Diêu phát hiện và chỉ trích.
Tiết tập trước, bây giờ tôi là bác sĩ. Tất cả những gì tôi làm cho bệnh nhân đều là để anh ấy hồi phục tốt hơn. Đồng chí Chu nếu không hiểu, phiền cô im lặng cho. Tôi là bác sĩ, làm gì cho Tưởng Triệu cũng đều hợp tình hợp lý. Cô ấy không thích nhìn thì cũng phải nhịn. Chu Diêu không nhịn được nữa, ánh mắt lạnh lùng hẳn đi. Y tá nhỏ bên cạnh lùi lại 2 bước, không biết nên khuyên ai. Chỉ hy vọng người đàn ông trên giường mau tỉnh lại. Cô là bác sĩ không sai, nhưng cô có phải là bác sĩ của chồng tôi không? Chu Diêu nhìn bảng tên trước giường. Bác sĩ điều trị chính cư dân. Y tá Lưu Mai. Đồng Lệ, xin hỏi cô là cái tên nào ở trên đây? Khúc Thục Nam không nói gì, trừng mắt nhìn cô. Tôi thật sự không biết. Ở cái bệnh viện này, ngoài bác sĩ điều trị và y tá của bệnh nhân ra, bác sĩ khoa khác cũng có thể tùy tiện xen vào chuyện của bệnh nhân sao? Quy định của các người viết như vậy à? Năng lực chuyên môn của tôi đủ chuẩn, lại là bạn của Tưởng Triệu. Chẳng lẽ tôi còn hại anh ấy sao? Hơn nữa vừa nãy tôi thấy thuốc cô cũng đâu có cản. Bây giờ nói những lời này là có ý gì? Cố tình làm khó tôi à? Tôi cố tình làm khó cô sao? Lúc nãy tôi không cản cô, là nể mặt năng lực chuyên môn của cô, mới để cô thay thuốc cho chồng tôi. Nhưng tôi thật sự không thể nhẫn nhịn nổi. Có kẻ lấy danh nghĩa bác sĩ để mưu đồ bất chính với chồng mình. Lời nói của Chu Diêu đánh thép. Đây là lần đầu tiên cô nói toạc ra dạ tâm của Khúc Thục Nam đối với Tưởng Triệu. Y tá nhỏ bên cạnh vừa lo lắng, vết thương của Tưởng Triệu để trần lâu thế này, liệu có vấn đề gì không? Thôi bỏ đi, hẹo không nổi đâu, hóng hớt quan trọng hơn. Im lặng đứng một bên. Đáy mắt Khúc Thục Nam thoáng hiện vẻ hoảng loạn. Tuy tôi thích Tưởng Triệu, chuyện này không sợ Chu Diêu biết, nhưng dù sao bây giờ vẫn đang ở bệnh viện, nơi tôi làm việc, bên cạnh còn có người ngoài. Chuyện này mọi người có thể ngầm hiểu, nhưng đưa ra ngoài ánh sáng thì lại là chuyện khác. Đương nhiên tôi không thể thừa nhận cô nói bậy gì đó. Tôi chỉ đang thay thuốc thôi. Là thay thuốc rồi, nhưng cũng thay đổi cả tâm tư nữa. Chu Diêu nói xong, nhìn sang y tá nhỏ bên cạnh. Bây giờ tôi với tư cách là người nhà, yêu cầu mời vị bác sĩ không phải bác sĩ của chồng tôi này rời đi. Bây giờ để y tá thay thuốc, có vấn đề gì không? Y tá nhỏ vội vàng lắc đầu. Không có vấn đề gì ạ. Khúc Thục Nam vốn dĩ cũng không nên xuất hiện ở đây. Bác sĩ Khúc, hay là để tôi đi? Cô làm thế này không đúng quy định đâu. Y tá nhỏ nhanh nhẹn giúp, băng bó cho người đàn ông đang bị ngó lơ trên giường. Khúc Thục Nam nhìn chằm chằm Chu Diêu, ánh mắt đầy giận dữ. Phiền bác sĩ Khúc rời đi cho. Tôi không thích trong phòng bệnh xuất hiện người làm tôi thấy trướng mắt. Khúc Thục Nam chỉ vào cô ý cô là gì? Cô mới là người trướng mắt ấy. Cho dù tôi không thay thuốc thì cũng là bạn của Tưởng Triệu, có quyền thăm nom bệnh nhân. Cô dựa vào cái gì mà đuổi tôi đi? Dựa vào việc tôi là người nhà của Tưởng Triệu, dựa vào việc tôi là vợ anh ấy, dựa vào việc cô vẫn đang mặc bộ đồ áo blue trắng này. Nếu cô không đi, bây giờ tôi sẽ đến trạm y tá để khiếu nại. Không thông qua sự đồng ý của người nhà, tự ý vào phòng bệnh của chồng tôi. Tôi hoàn toàn có quyền nghi ngờ cô hiện tại có khả năng là phần tử địch đối hay không. Lần này chờ đợi Khúc Thục Nam nói thêm gì, y tá nhỏ bên cạnh đã không nhịn được nữa. Bác sĩ Khúc, phiền cô hãy rời đi trước đi. Cô làm vậy không hợp quy định đâu. Khúc Thục Nam tức đến nghẹn lời, xoay người đi thẳng ra ngoài. Chu Diêu nhìn theo bóng lưng cô ta, không khách khí mà nhắc nhở. Muốn thăm Tưởng Triệu thì có thể đợi lúc tôi không có ở đây. Còn nếu có tôi, thì đừng để tôi nhìn thấy cô. Sau khi y tá thay thuốc xong chuẩn bị đi, Chu Diêu nhìn người đàn ông đang thở đều, nhịn không được hỏi y tá, khoảng bao giờ thì anh ấy tỉnh ạ? Chắc là sắp rồi, tầm ngày mai thôi. Y tá nhỏ vừa đi, trong phòng bệnh chỉ còn lại 2 người. Chu Diêu tiến lên, chạm nhẹ vào mặt người đàn ông, thở dài, không biết mọi người sẽ đồn thổi về tôi thế nào nữa. Hình tượng tiểu tiên nữ của tôi chắc là sụp đổ rồi. Tất cả là tại anh đấy. Vì bảo vệ sự trong trắng cho anh, năm đó cũng không yên phận. Tuyệt nhiên không thừa nhận. Vừa nãy thấy Khúc Thục Nam nhìn Tưởng Triệu với vẻ em thẹn đó, trong lòng tôi chua xót đến mức như muốn bốc hỏa. Chu Diêu ở lại phòng bệnh đến tận tối. Y tá nhỏ bên cạnh nhắc nhở Chu Diêu, đồng chí Chu, tình hình của chỉ huy Tưởng hiện đã ổn định. Cô hiện đang mang thai, cứ về nghỉ ngơi trước đi. Nếu chỉ huy Tưởng tỉnh lại, chúng tôi sẽ báo cho cô ngay lập tức. Chu Diêu ở bệnh viện đến 6 giờ, lúc này mới đi về. Vừa đi đến cửa nhà, đột nhiên nảy ra một ý nghĩ.
Trần Minh vẫn còn ở nhà khách mà, lại vội vã chạy về hướng nhà khách. Trần Minh đợi Chu Diêu cả ngày mà không thấy người đâu. Lúc xuống lầu, nghe nhân viên lễ tân nói, hóa ra chồng của Chu Diêu đã về rồi, còn lập được công lớn nữa. Có điều người hiện đang nằm trên giường bệnh. Nhân viên lễ tân rất nhiệt tình với Trần Minh, còn đặc biệt đưa cơm tận nơi. Trần Minh nhìn hộp cơm rồi lặng lẽ nhận lấy. Trong lòng chua xót không thôi, hóa ra Chu Diêu không chịu về với anh ta. Xem ra chồng cô ấy có bản lĩnh lớn lắm. Mình chỉ mạo nhận là anh họ Chu Diêu mà đã được người ta đối đãi cung kính thế này. Vậy Chu Diêu với tư cách là vợ Tưởng Triệu, chẳng lẽ ngày nào cũng được người ta nịnh bợ sao? Những ngày tháng tốt đẹp thế này, ai mà muốn quay về cái làng nhỏ rách nát kia nữa chứ? Đúng lúc này thì thấy Chu Diêu đi tới. Sao em lại tới đây? Không vào bệnh viện chăm sóc chồng em à? Chu Diêu rút trong túi ra 300 tệ đưa cho anh ta. Anh cầm lấy số tiền này trước đi, mai đi mua vé rồi về đi nhé. Tưởng Triệu bị thương rồi, mai em phải đi chăm sóc anh ấy. Trần Minh không diễn tả được cảm giác trong lòng là gì. Trước kia lúc hai người ở thôn họ Chu, trong lòng trong mắt Chu Diêu chỉ có anh. Những người đàn ông khác cô ấy chẳng thèm nhìn lấy một cái. Lúc này bị phân biệt đối xử rạch ròi cảm giác giống như đồ của mình bị người ta cay. Mai em mua vé cho anh đi, anh đợi em, dù sao ở đây anh cũng không rảnh lắm. Em đưa tiền anh cũng không biết đi đâu mua vé. Chu Diêu nghĩ cũng có lý, nên không nói gì thêm rồi quay về. Sáng sớm hôm sau, Khúc Thục Nam đã vội vã đến bệnh viện. Nghe nói tối qua Chu Diêu không ở lại trông bệnh, nghĩ là cô ấy sẽ không đến nhanh vậy đâu, nên tranh thủ buổi sáng đến một lát để tránh đụng mặt cô ấy. Đến phòng bệnh, Tưởng Triệu đã tỉnh rồi. Khi có tiếng động ở cửa truyền đến, Tưởng Triệu theo bản năng nhìn sang. Khi thấy là Khúc Thục Nam, đáy mắt hiện lên vẻ thất vọng. Anh Tưởng Triệu, anh tỉnh rồi à? Trên người còn đau không? Có muốn uống nước không? Chu Diêu đâu? Vẻ mặt vui mừng trên mặt Khúc. Rõ ràng lúc Tưởng Triệu tỉnh lại, người đầu tiên xuất hiện trước mặt anh là mình, giống như mối quan hệ của hai người vậy. Rõ ràng là hai người quen biết trước. Tại sao sự chú ý của Tưởng Triệu luôn đặt trên người hồ ly tinh kia chứ? Trong đầu chợt hiện lên lời của bà giúp việc. Tối qua bà ấy nói, lúc đi mua thức ăn, nghe thấy đồng chí Lưu Thúy ở sát vách nhà chỉ huy, cô vợ Tưởng Triệu cưới về nhìn là biết đến từ nơi nghèo nàn rồi. Mới hưởng ngày lành được mấy bữa, người nhà đã đến thăm thân rồi. Nói là anh họ Sa, chắc chắn là đến để đào mỏ rồi. Làm sao mà so được với Thục Nam nhà chúng ta? Anh họ Sa sao? Bà giúp việc khẽ ghé vào tai cô ta, nói là anh họ Sa. Chắc gì đã không phải là lừa gạt ở bên ngoài. Người đàn ông khác tìm đến tận cửa. Tiểu Thùy nói đến cửa nhà còn không dám cho người ta vào, định lập tức mua vé tống khứ đi đấy. Cô bảo nếu thật sự là họ hàng, chỉ huy Tưởng bị thương thành thế kia rồi, sao đến bệnh viện cũng không cho người ta vào thăm, mà lại để người ta ở nhà khách. Người đàn ông bị thương tỉnh lại phát hiện vợ không có bên cạnh. Đối tượng xe mắt ghen tuông, lại dám nói Chu Diêu theo Thanh Mai Trúc Mã về quê rồi. Tưởng Triệu thấy khó chịu trong lòng. Chẳng lẽ từ lúc tôi bị thương, Chu Diêu chưa từng xuất hiện sao? Tôi quên mất cô ấy đang mang thai, cũng không tiện chạy tới chạy lui trong bệnh viện. Tưởng Triệu tự tìm lý do cho cô ấy. Không phải đâu, chắc giờ cô ấy đang ở bên anh họ. Cái gì? Trong lúc anh hôn mê, anh họ dưới quê của Chu Diêu đến rồi, chắc giờ đang bận tiếp họ hàng. Khúc Thục Nam nói những lời này là muốn cho Tưởng Triệu biết, trong lòng Chu Diêu, người chồng là anh không được xếp hạng đâu. Bắt Tưởng Triệu lại nhíu mày. Chu Diêu có anh họ từ bao giờ thế? Nếu tôi không nhớ nhầm, nhà họ Chu dường như không có anh em họ nào, càng không có ai đến tìm cô ấy. Trừ phi, nghĩ đến đây, Tưởng Triệu đột nhiên còng người muốn ngồi dậy. Khúc Thục Nam giật nảy mình. Tưởng Triệu, anh định làm gì thế? Anh có biết vết thương trên người nghiêm trọng thế nào không? Đặc biệt là cánh tay phải của anh, rất có thể sẽ để lại di chứng đấy. Anh đừng có làm loạn nữa. Tưởng Triệu không nghe lời cô ta, mặc quần áo bệnh nhân đứng dậy. Anh định đi tìm cô ấy vì cô ấy không đến à? Tưởng Triệu vịn vào đồ vật không lên tiếng. Khúc Thục Nam không chịu nổi nữa, đành nói thật, đừng đi tìm cô ấy nữa. Hôm qua cô ấy có đến một chuyến rồi, chắc giờ vẫn đang nghỉ ngơi. Chân mày Tưởng Triệu giãn ra một chút. Vậy cô nói chuyện anh họ cô ấy là thế nào? Cái này tôi đâu có nói dối. Anh họ cô ấy đến đào mỏ, không lẽ không cho nói sao? Là Tưởng Triệu im lặng. Người anh họ này em là không phải anh họ đâu, rất có thể là Thanh Mai Trúc Mã dưới quê của Chu Diêu. Nghĩ đến đây, trong lòng Tưởng Triệu âm thầm dâng lên cảm hai người họ lại sâu đậm thế sao? Chu Diêu đã đi tùy quân rồi, mà anh ta còn dám tìm đến tận đây. Chu Diêu liệu có mùi lòng không?
Liệu có bị vài câu nói của người đàn ông kia lừa rời khỏi nơi này không? Liệu có mang theo con của tôi rời bỏ tôi? Lúc này tôi càng muốn gặp Chu Diêu hơn. Nếu không sẽ không thể an lòng. Ánh mắt anh sắc bén nhìn sang y tá bên cạnh, lấy cho tôi bộ quần áo. Lúc này Chu Diêu và Trần Minh đã đến đưa về xe. Cùng với 300 tệ trong tay cho Chiên và vé anh cầm lấy đi. Đừng có làm mất, em về trước đây. Chu Diêu nói rồi định rời đi. Trần Minh theo bản năng nắm lấy tay cô. Chu Diêu, anh có thể hỏi em một chuyện không? Đây là lần đầu tiên anh gọi cả tên Chu Diêu. Trước kia toàn gọi là anh Diêu, hoặc là Diêu Diêu. Chu Diêu rút tay ra, nhưng không rút được. Anh nói đi, có phải đây em mới không muốn ở bên anh không? Trông em bây giờ có danh có thế, nên em mới chọn anh ta phải không? Chu Diêu nhìn vào đôi mắt đầy vẻ khổ sở của Trần Minh, suy nghĩ một lát rồi nói, trước kia thì không. Còn bây giờ thì đúng vậy. Ý em là sao? Trần Minh không hiểu. Chu Diêu rút tay mình về, nghĩ đến giấc mơ đó. Trước kia em thật sự sẵn lòng ở bên anh, bây giờ em cũng thật sự muốn cùng anh ấy mắt Trần Minh đỏ hoe sau này. Những lời trong lòng cũng không nhịn được mà hỏi ra, anh Diêu, em theo anh về được không? Anh sẽ chăm sóc tốt cho em và con mà. Nếu là lúc trước có lẽ em đã tin rồi. Nhưng nghĩ đến trong mơ Trần Minh là một kẻ nghiện cờ bạc, cô không chút do dự chuẩn bị từ chối. Chu Diêu sẽ không về với anh đâu. Tầm mắt của Trần Minh vượt qua cô, nhìn về phía người đàn ông phía sau Chu Diêu. Chu Diêu quay người lại, đối diện với gương mặt hơi xanh xao hiện hồn kia. Khoan đã. Chu Diêu chợt phản ứng lại. Sao Tưởng Triệu lại ở đây? Chẳng phải hôm qua anh vẫn còn hôn mê trong bệnh viện sao? Những câu hỏi trong miệng còn chưa kịp thốt ra, cánh tay đã bị người đàn ông kéo qua. Anh họ, cảm ơn anh đã không quản giờ tôi đang bị thương đến thăm chúng tôi. Thật sự không tiện tiếp khách. Anh cứ về trước đi. Trần Minh tự biết lời vừa rồi đã bị bắt của ta, không có gì để bào chữa. Anh Diêu không biết chuyện anh đến, đều là ý quan gì đến anh Diêu đâu. Hừ, Tưởng Triệu hừ lạnh, vì câu nói này của anh ta là không muốn anh ta cứ một câu anh Diêu, hai câu anh Diêu. Đến cả tôi còn chưa gọi như thế. Dám đến địa bàn của tôi để đưa vợ và con tôi đi, giờ lại còn nói mấy lời này. Chẳng lẽ là sợ tôi nổi giận với Chu Diêu sao? Anh họ, anh thật sự lo hão rồi. Mối quan hệ giữa tôi và vợ tôi tốt lắm, đương nhiên sẽ không vì một người ngoài mà nảy sinh mâu thuẫn gì đâu. Anh cứ yên tâm mà về đi. Sau này muốn đến thì cứ gọi điện cho tôi sẽ đích thân đi đón anh. Mấy chữ cuối cùng thốt ra từ miệng anh tỏa ra hơi lạnh thấu xương. Trần Minh, anh về đi, đừng để lỡ chuyến tàu. Trần Minh mà không đi, Tưởng Triệu sẽ bóp nát xương tôi mất. Anh Diêu, tạm biệt. Trần Minh nhìn cô sâu đậm lần cuối, rồi xoay người rời đi. Trần Minh vừa đi, cô liền vỗ vào bàn tay đang đặt trên vai mình. Bóp đau em rồi. Vết thương của anh lành rồi à? Sao lại ra ngoài thế này? Bác sĩ cho phép anh ra ngoài sao? Người đàn ông không thèm đáp lại một lời. Anh quay đầu bỏ đi, đi thẳng về phía cổng lớn của nhà ga. Giận rồi sao? Tính tới tính lui, cuối cùng vẫn bị Tưởng Triệu bắt gặp. Thật phục anh luôn. Cô vội vàng đuổi theo, nhưng bước chân người đàn ông rất lớn. Cô lại đang mang thai, mới mấy bước đã bị bỏ xa một đoạn. Anh đợi em với chứ? Em không đi nhanh được. Được rồi, đúng là giận ra khỏi cổng lớn. Hai người lên xe. Chu Diêu liếc nhìn người đàn ông đang nhắm mắt qua vị trí trước ngực anh, phát hiện một màu đỏ chói mắt. Chu Diêu lập tức đưa tay ra sờ thử. Là vết xi dâu. Anh điên rồi sao? Tỉnh rồi không chịu nghỉ ngơi cho khỏe. Ăn mặc bảnh bao thế này chạy đến đây làm gì? Em thấy anh chán sống, muốn đăng xuất rồi đúng không? Làm ơn lái xe nhanh đến bệnh viện một chút. Tại sao anh ta lại đến? Tưởng Triệu lạnh lùng lên tiếng. Chu Diêu biết, chắc là anh đã đoán ra thân phận Quế Chi và Chu Mãn, hai người bọn họ hợp sức lại lừa anh ta 200 tệ. Nói là đã đưa cho em rồi nên anh ta mới đến tìm em. Không tin được người đàn ông đó lại vì 200 tệ mà lặn lội đường xa tới đây tìm cô. Em là thâm tâm vẫn chưa buông bỏ được, muốn đưa cô đi. Chỉ có người phụ nữ này mới là vì 200 tệ mới đến. Đáng lẽ hôm kia em phải tiễn anh ta về rồi. Bắt hôm đó anh vừa mới về nên bị trì hoãn. Hôm nay em đã lập tức mua vé cho anh ta đi rồi. Tưởng Triệu nhìn cô một lúc, để anh ta đi. Tại sao em lại xuất hiện ở nhà ga đi một mình? Nơi đất khách quê người không quen biết ai, nói là không biết đường ra nhà ga, nên em thuận đường tiễn anh ta luôn thôi. Tại sao em lại phải tiễn anh ta? Chu Diêu bắt đầu thấy phiền rồi. Từ câu hỏi vừa nãy,
đã bắt đầu có chút vô lý rồi đấy. Cái gì mà tại sao phải tiễn? Cứ coi như em và Trần Minh không có quan hệ gì. Chỉ là bạn bè bình thường thì đi tiễn chẳng phải rất bình thường sao? Thấy Chu Diêu không trả lời, Tưởng Triệu tiếp tục truy vấn, tại sao anh ta Chu Diêu hoàn toàn mất sạch kiên nhẫn. Anh đừng có vô lý như thế. Là đang vô lý với tôi sao? Quay về giường bệnh. Cư dân làm vài kiểm tra đơn giản, vết thương hồi phục khá tốt. Nhưng thật đáng tiếc, hôm nay anh làm loạn thế này, đáng lẽ nửa tháng là có thể xuất viện rồi. Giờ chắc phải 1 tháng mới xong. Xin lỗi nhé. Bác sĩ đã làm phiền anh rồi, hôm nay tôi có chút việc. Tưởng Triệu không yên tâm nên mới đi theo. Sau này sẽ không xảy ra tình trạng như vậy nữa. Anh đừng nhìn anh ấy bây giờ có thể xuống giường, nhưng trên người chúng 3 viên đồ chơi đấy. Nguyên khí tổn thương nặng nề. Chỉ là đang cố gượng thôi, bây giờ đang rất yếu, cần tĩnh dưỡng và nghỉ ngơi. Hơn nữa tay phải rất có thể sẽ để lại di chứng, còn không chú ý, sau này cầm đồ chơi cũng khó đấy. Người đàn ông tưởng vợ mình định bỏ trốn theo Thanh Mai Trúc Mã nên đã chạy đến tận nhà ga để giành người. Tiếp tập trước, tay phải. Tôi đã hỏi qua bác sĩ rồi, nghe nói có thể để lại di chứng, nhưng nếu hồi phục tốt thì không ảnh hưởng đến việc sử dụng bình thường. Đừng lo lắng, người đàn ông nghe xong không có bất kỳ phản ứng nào, thậm chí mắt cũng không mở. Từ sáng hành hạ đến giờ, ngay cả cơm cũng chưa ăn. Lúc này bụng đói cồn cào. Lại thấy, người đàn ông từ ga tàu về đã lạnh mặt với tôi. Đến bây giờ tính tình tốt thế nào cũng bị mài mòn hết rồi. Một người nằm trên giường, một người đứng ở đầu giường. Được rồi, nếu anh đã không muốn nhìn thấy tôi như vậy, vậy tôi về nhà là được chứ gì. Anh tự mình nghỉ ngơi cho tốt đi. Cô nói xong quay đầu bước đi. Cổ tay lại bị người đàn ông nắm chặt. Ngọn lửa trong lòng Chu Diêu đang cháy hừng hực. Hất tay ra. Không hất được, không phải không muốn nhìn thấy tôi sao? Tại sao không cho tôi về? Tôi không nói là không muốn thấy cô. Giọng nói rất nhỏ. Chu Diêu lời nói nhảm với anh ta nhiều như vậy, cô đòi đến khó chịu. Nhìn thấy nải chuối trên tủ đầu giường. Buông ra, sao thế? Tôi làm phiền anh và anh ta bỏ trốn à? Cho nên mới thẹn quá hóa giận sao? Tưởng Triệu tưởng cô khăng khăng muốn rời đi, bắt đầu nói lời khó nghe. Dù sao lúc đó khi tôi tìm tới, trong tầm mắt của tôi, Chu Diêu và tên Thanh Mai Trúc Mã đó, một bộ dạng lưu luyến không rời. Chỉ thiếu điều chưa mua vé rời khỏi đây ngay tại chỗ thôi. Chu Diêu lúc này thật sự rất muốn nổi hỏa. Một tiếng chát thanh thúy vang vọng trong phòng bệnh. Mặt người đàn ông hơi nghiêng sang một bên, trong mắt đều là vẻ không thể tin nổi. Nhân lúc người đàn ông còn đang ngẩn người, Chu Diêu vung tay hất tay anh ra, quay người đi về phía cuối giường. Cô đi đâu đấy? Tưởng Triệu lập tức chuẩn bị từ trên giường xuống kéo cô lại. Chỉ thấy Chu Diêu lấy một quả chuối từ trên tủ ở cuối giường. Mọi động tác và cảm xúc của Tưởng Triệu đều khựng lại trong thoáng chốc. Chu Diêu không dành để ý anh, ăn vài miếng là xong. Trong bụng cuối cùng cũng dễ chịu hơn một chút. Tưởng Triệu giống như một quả bóng xì hơi, ngoan ngoãn ngồi lại trên giường bệnh. Sáng nay em chưa ăn cơm mà. Chu Diêu cũng học theo anh, không thèm để ý người khác. Tưởng Triệu sờ sờ mũi, đột nhiên gọi vọng ra ngoài một tiếng, Tiểu Lưu. Có một chàng trai mặc quân phục màu xanh lá đi vào. Chỉ huy viên, đi lấy chút bữa sáng tới đây. Lấy bánh bao thịt và trứng gà, những thứ khác cậu cứ lấy tùy ý. Nhận được lệnh, đến buổi trưa khi y tá nhỏ đến thay thuốc, lập tức phát hiện ra ngay. Tưởng chỉ huy, anh có dị ứng với loại thuốc nào không? Y tá nhỏ chỉ vào một bên mặt của anh. Sao nửa khuôn mặt cảm thấy hơi đỏ lên thế này? Y tá nhỏ hồi tưởng lại một chút, trong bệnh án dường như cũng không ghi tưởng chỉ huy. Dị ứng với cái gì mà? Chu Diêu đứng một bên, tay nắm chặt vạt áo, không tự nhiên mà rời tầm mắt đi. Không sao, chắc là lúc ngủ nằm nghiêng một lúc nên bị đè vào thôi. Y tá đã tin, không nói gì thêm nữa. Lúc này hai người vừa mới ăn xong bữa trưa. Chu Diêu có chút buồn ngủ. Tôi về ngủ một lát đây. Anh ở lại trong ngoan, chiều tôi lại đến. Vẻ mặt Tưởng Triệu rạng rỡ thêm vài phần. Dư kẹo một tiếng. Thật ra anh có thể, em không thể. Gần như ngay giây sau khi Tưởng Triệu nói xong, Chu Diêu đã lập tức ngắt lời anh. Nếu tôi để Tưởng Triệu là bệnh nhân nhường chỗ cho tôi nghỉ ngơi thì truyền ra ngoài đúng là mất mặt chết đi được. Khoảng 3 giờ chiều, Chu Diêu đến phòng bệnh, mới phát hiện có một vị khách không mời mà đến. Khúc Thục Nam khi nhìn thấy Chu Diêu, sắc mặt cứng đờ lại. Hôm nay tôi nghỉ, cũng không mặc áo blue trắng. Tôi đến thăm bệnh với tư cách là một người bạn bình thường của Tưởng Triệu, đến thăm người bệnh. Ngụ ý là cô đừng hòng đuổi tôi đi. Khúc Thục Nam lườm cô, nhớ đến lần trước bị đuổi ra ngoài, trong lòng thấy khó xử.
Tưởng Triệu không biết giữa hai người đã xảy ra chuyện gì. Đồng chí Khúc, cô về trước đi. Tôi cần nghỉ ngơi. Anh Tưởng Triệu, anh cứ nghỉ ngơi cho tốt đi. Bố em nói tay phải của anh phải dưỡng cho kỹ, nếu không sẽ dễ để lại di chứng. Tôi biết rồi. Cảm ơn. Khúc Thục Nam đi đến cửa, đột nhiên nhớ ra chuyện gì đó, nói với Chu Diêu đang đọc sách. Đồng chí Chu, phiền cô ra ngoài một chút, về việc chăm sóc sau này cho anh Tưởng Triệu. Tôi nghĩ cô nên tìm hiểu một chút. Trên hành lang bệnh viện có việc chăm sóc gì cần chú ý sao? Chu Diêu hỏi Khúc Thục Nam, nhìn cô ta, trong mắt mang theo sự chán ghét không thèm che giấu. Không có việc chăm sóc gì cần chú ý cả. Tôi chỉ muốn nói cho cô biết, anh Tưởng Triệu lần này lập công lớn. Chờ sức khỏe anh ấy tốt lên sẽ tham gia đại hội biểu dương. Cô có hiểu lần này anh ấy đã làm gì không? Cấp trên đã ban hành thông báo rồi. Nhảy vọt 3 cấp, chính là người đầu tiên của cả thành phố Kinh Tây trở thành chính chỉ huy viên. Vậy thì sao? Khúc Thục Nam nhìn cô với vẻ bề trên. Cô không cần ở trước mặt tôi thể hiện ra dáng vẻ tất cả những chuyện này đều không quan trọng. Cô cũng không cần cứng miệng. Đến lúc đại hội biểu dương diễn ra, cô tự mình đi xem sẽ biết thôi. Sẽ biết cô không xứng với anh ấy đến nhường nào. Gia đình của cô, xuất thân của cô, tất cả mọi thứ của cô đều không xứng. Đừng tưởng rằng cô trăm phương nghìn kế mang thai con của anh Tưởng Triệu là có thể một bước lên mây. Hai người căn bản là người của hai thế giới khác nhau. Vậy cô muốn nói gì? Muốn nói người có bố là chủ nhiệm bệnh viện như cô, mẹ là giảng viên đại học, mới xứng với Tưởng Triệu sao? Cái đó còn phải nói. Tiếc là Tưởng Triệu anh ấy lại không lọt mắt xanh. Anh ấy chính là thích một người phụ nữ cái gì cũng không xứng với anh ấy như tôi. Chuyện này biết làm sao được đây? Cô đắc ý mỉm cười với người phụ nữ trước mặt, thong dong rời đi. Khúc Thục Nam hận đến nghiến răng nghiến lợi. Chu Diêu vẻ mặt bình thản quay lại phòng bệnh, lần nữa cầm lấy cuốn sách tiếng Anh trong tay. Cuốn sách tiếng Anh trong tay coi như không đọc nổi nữa rồi. Khúc Thục Nam nói không sai. Cho dù tâm thái mình tốt, không nghĩ nhiều, cho dù Tưởng Triệu thật sự không để tâm đến thân phận của mình, nhưng trong vô hình, những người khác ít nhiều gì cũng sẽ nhắc đến chuyện này. Bây giờ cảm thấy không sao, khó bảo đảm thời gian lâu dài tâm thái mình sẽ không thay đổi. Hiện tại việc thi đại học đúng là vô cùng cấp bách. Sau này chức vụ của Tưởng Triệu ngày càng cao, tôi cũng không thể cứ ăn không ngồi rồi chờ đăng xuất. Huống hồ sau này con cái chào đời, tôi cũng phải làm gương cho nó chứ. Nghĩ đến đây, cô đột nhiên đặt sách xuống, nhìn người đàn ông đang nhắm mắt dưỡng thần trên giường bệnh. Tưởng Triệu. Người đàn ông mở mắt ra, có chút bất ngờ. Anh kể cho tôi nghe về công việc của anh đi. Sao bỗng nhiên lại muốn biết chuyện công việc của anh? Nghĩ mãi không biết Chu Diêu có ý gì, chỉ là buồn chán nên tò mò thôi. Anh kể tôi nghe đi. Vết thương trên người anh là từ đâu mà có? Đây là cơ mật, công việc của chỉ huy viên cực kỳ bảo mật. Thông thường tài liệu đều là văn bản mã hóa. Điều đầu tiên trong sổ tay công việc chính là yêu cầu không được tiết lộ tài liệu công tác ra ngoài. Anh càng không thể biết luật mà vẫn phạm luật. Chu Diêu đổi chủ đề. Nghe nói anh sắp thăng chức rồi, có được tăng lương không? Tăng bao nhiêu? Chắc là sẽ tăng lương. Cụ thể tăng bao nhiêu thì không biết. Đến lúc văn bản của bộ hậu cần xuống mới biết được. Có phải số tiền anh để lại cho em không đủ tiêu không? Cho anh vẫn còn. Không phải. Tôi định thi đại học, nhưng phải đăng ký lớp bổ túc. Còn sau này em bé chào đời nữa, tôi cũng không thể cứ chăm con mãi được. Phải thuê người. Em muốn đi học là vì bản thân em muốn hay là vì lý do khác? Đều có cả. Có yếu tố nào chiếm tất cả không? Là rất nhiều nguyên nhân trộn lẫn vào nhau, tôi mới có ý định như bây giờ. Hôn nhân quân đội một khi đã kết hôn, chỉ cần một bên không đồng ý thì không thể ly hôn. Anh sẽ không đồng ý ly hôn đâu. Tôi không định ly hôn. Ai mà biết được nếu em đỗ đại học rồi, liệu có bị thế giới phồn hoa bên ngoài làm cho hoa mắt không? Chu Diêu không nhịn được, mắt cong cong cười rộ lên. Anh đây là đang ủng hộ tôi rồi. Người đàn ông quay đầu đi không thèm lên tiếng. Tôi biết ngay là anh chắc chắn sẽ đồng ý mà. Yên tâm đi, tôi chắc chắn sẽ không bị những con bướm bên ngoài làm hoa mắt đâu. Vậy em chỉ có thể học đại học ở thành phố Kinh Tây thôi, không được đi nơi khác. Vốn dĩ tôi cũng không định đi nơi khác mà. Chồng và con tôi đều ở đây, tôi còn có thể đi đâu được chứ? Ngón tay Chu Diêu lúc có lúc không chọc chọc lên lồng ngực anh. Câu nói này nghe rất thuận tai. Khóe miệng Tưởng Triệu không kìm được mà cong lên. Một tay nắm lấy bàn tay nhỏ bé đang làm loạn của cô. Bốn mắt nhìn nhau, sự ám muội trong không khí như muốn kéo sợi vậy. Người phụ nữ vì để người đàn ông về nhà đã đưa 200 tệ. Người đàn ông quay đầu lại cầm tiền đi đánh bạc. Tiếp phần trước, nửa tháng sau, Tưởng Triệu xuất viện rồi, nhưng vì phải làm vật lý trị liệu, Vương Trấn lại phê cho anh nghỉ thêm nửa tháng nữa. Sao thế? Trong đội thiếu cậu thì tan đàn xẻ nghé chắc.
Tôi thấy cậu đúng là muốn để lại di chứng đấy. Tưởng Triệu giơ tay ra trước mặt ông cho ông xem. Thật sự không sao, bác sĩ nói hồi phục khá tốt. Sẽ không ảnh hưởng đến việc dùng đồ chơi. Uông Trấn gật đầu. Khuấy mắt, nhìn thấy trên bàn đá đặt một sấp đề thi và sách vở. Nhớn mày hỏi, đây là của đồng chí Chu à? Sắp thi đại học rồi, bảo cháu kèm cho đấy. Tiểu Chu đồng chí này được đấy. Tốt hơn nhiều so với cái đám các cậu lúc mới đến. Lúc mới quen Tưởng Triệu, anh vẫn còn là một tên cầm đầu đám côn đồ trong đội. Có bản lĩnh là thật. Không phục quản giáo cũng là thật. Sau này bị Uông Trấn dạy dỗ cũng coi như trưởng thành hơn nhiều. Hai người nhớ lại chuyện trước kia đều mỉm cười hiểu ý. Chuyện của Vương Nghị, tôi gửi lời cảm ơn tới cậu. Đồng thời, Tiên Phong đưa ra một động tác khiến Tưởng Triệu ra hiệu đừng nói chuyện trước. Dù sao tôi cũng là bố nó. Bất kể lúc đó cậu vì việc công hay việc tư, cứu nó, tôi đều phải nói với cậu một tiếng cảm ơn. Được, lời cảm ơn của bác cháu nhận rồi. Bác cháu muốn nói bất kể thế nào, cháu cũng nên gọi anh ấy một tiếng đại ca. Coi như cảm ơn xong rồi. Tuyệt đối đừng để trong lòng. Nhìn người cấp dưới trước mặt đã đi đến bước đường này. Sự yêu mến trong lòng không kém gì đứa con trai ở phương trời xa kia. Đột nhiên, lồng ngực của chính chỉ huy viên đầu tiên của thành phố Kinh Tây này đúng là không giống bình thường. Cái này còn chưa nhận được thông báo mà. Lãnh đạo, bác cứ từ từ thôi. Từ từ cái gì chứ? Văn bản đã ở trong tay tôi rồi. Trước khi đến đây hôm nay tôi vừa mới đóng dấu xong. Tuần sau sẽ chuyển đến cho cậu. Có gì mà ngại chứ? Đây là do chính cậu tự mình giành lấy được. Trước khi đi, Uông Trấn vẫn không nhịn được hỏi một câu. Vương Nghị nó thế nào rồi? Anh Vương rất tốt. Trong hoạt động vây bắt lần này anh ấy công lao rất lớn. Bác và đại hội cứ chuẩn bị đi nhận biểu dương đi. Vậy anh Vương của cậu sớm đã hết giận rồi sao? Tính tình của nó cậu còn không hiểu sao? Chính là đến nhanh đi cũng nhanh. Mấy ngày trước lúc hai chúng cháu nói chuyện điện thoại có nhắc đến bác. Anh ấy còn bảo bác Tết này bày cho anh ấy vài mâm tiệc để đón gió tẩy trần cho anh ấy đấy. Thằng danh này khẩu khí cũng không nhỏ nhỉ. Chẳng khiêm tốn chút nào. Uông Trấn vừa rời đi, Chu Diêu liền từ trong phòng khách đi ra. Tưởng Triệu vừa cầm lấy sấp đề thi bên cạnh. Thấy cô đi ra, nhận ra điều gì đó. Em đây là không muốn gặp lãnh đạo của anh à? Không phải anh nói công việc của anh là cơ mật sao? Tình huống vừa rồi không có vấn đề gì đâu. Đâu phải là ở trong văn phòng. Vậy hai người đang tán dóc chuyện gì thế? Tưởng Triệu kể lại khái quát chuyện vừa rồi. Hành chi lần trước đến nhà đại hội, tiểu viên gọi anh là anh hai. Hóa ra đúng là còn có một người anh cả thật. Chu Diêu nhìn dáng vẻ người đàn ông đang nghiêm túc giúp cô chấm bài thi, chống cằm cẩn thận hỏi anh, Tưởng Triệu, anh có nhớ bố mẹ anh không? Sao tự nhiên lại muốn hỏi chuyện này? Em chỉ hỏi bừa thôi. Nếu anh không muốn nói thì có thể không nói. Nói thật thì đúng là chẳng mấy khi nghĩ tới. Hơn nữa ký ức về họ có lẽ là đã quá lâu rồi, có chút mơ hồ. Thật đấy, có lẽ anh khá may mắn. Từ nhỏ đã lớn lên ở nhà trưởng thôn, chăn bò, cắt cỏ. Lúc rảnh rỗi thì cùng đám bạn chạy nhảy khắp làng. Sau này vào quân đội, lại được lãnh đạo trọng dụng, cảm thấy khá thuận lợi. Chưa từng gặp phải trắc trở gì lớn, cho nên cũng chẳng mấy khi nghĩ tới. Hơn nữa bây giờ anh đã có vợ con rồi, càng không có thời gian để nghĩ nữa. Được rồi, em đừng có nghĩ ngợi lung tung về chuyện của anh nữa. Mau ngồi qua đây, anh giảng cho em mấy câu làm sai này. Hai người ghé đầu vào nhau, cùng nhìn vào một tờ đề thi. Chu Diêu nghe giọng nói của Tưởng Triệu mà tâm hồn treo ngược cành cây. Tưởng Triệu có thể đi đến bước đường này đúng là rất giỏi. Một đứa trẻ từ nhỏ không có bố mẹ chăm sóc, sao có thể thật sự không chịu ấm ức hay trắc trở nào chứ? Chẳng qua là do nội tâm Tưởng Triệu mạnh mẽ, hoặc là anh ấy không để những chuyện ấm ức đó để trong lòng mà thôi. Trong điều kiện như vậy mà lại có thể trưởng thành một thanh niên ưu tú, tư tưởng chính trực như thế này, phải nói là Đảng và nhà nước giáo dục thật tốt. Từ tận đáy lòng, cô dâng lên một chút ngưỡng mộ nhỏ nho dành cho Tưởng Triệu. Không nhịn được ngẩng đầu hôn lên mặt anh một cái. Giọng nói của người đàn ông dừng lại, cúi đầu nhìn cô, trong mắt mang theo vài phần nguy hiểm. Không muốn học nữa à? Muốn làm chuyện khác sao? Chu Diêu lắc đầu như chống bỏi. Muốn học mà. Mau tiếp tục dạy đi. Người đàn ông lại nâng cầm cô lên rồi hôn xuống. Chu Diêu thở dài. Người đàn ông này đúng là không chịu nổi cám dỗ mà. Tại một sòng bạc nào đó ở làng Chu gia, Đại, Trần Minh mắt chằm chằm nhìn vào mặt bài, chán vì căng thẳng mà đẫm những giọt mồ hôi li ti. Lần này nhất định phải thắng. Thua nhiều lần như vậy rồi. Ông trời ơi, xin hãy mở mắt ra đi. Trần Minh cũng vào lúc này nhìn thấy bài của mình. Bài địa 4 điểm, lấy tiền. Cuối cùng cũng để lão tử vớ được ván lớn rồi. Vội cái gì, chẳng phải chỉ là bài địa thôi sao? Thật là ngại quá. Bài thiên của tôi chuyên trị bài địa của cậu. Không thể nào, tôi rõ ràng nhớ là
Anh rõ ràng nhớ là bài thiên đã ra một lần rồi. Sao vẫn còn chứ? Trần Minh, không lẽ cậu nhớ nhầm rồi? Bài thiên này rõ ràng mới ra lần đầu tiên mà. Có phải cậu thua không nổi không? Anh dụi dụi mắt. Bài của đối phương đúng là bài thiên không sai. Chẳng lẽ mình nhớ nhầm thật sao? Đừng có lề mề nữa. Mau lấy tiền ra rồi chia bài đi chứ. Còn chơi nữa không? Không chơi nữa, chơi cả đêm rồi. Hơi buồn ngủ, mai lại đến. Nói xong quay người rời đi. Này, đừng đi mà, không phải có thể mượn tiền chơi tiếp sao? Có muốn mượn một ít không? Trần Minh khựng lại một chút, nhanh chóng lắc đầu. Thôi bỏ đi. Về thật đây. Mai lại đến. Vậy cậu đừng có lừa bọn tôi đấy. Ngày mai nhớ đến đấy. Từ thành phố Kinh Tây trở về gần nửa tháng. 300 tệ trong tay Trần Minh đã thua sạch sành xanh. Ngay cả tiền lương tháng này cũng nướng vào đó luôn rồi. Đột nhiên trong đầu hiện lên những lời Chu Diêu đã nói. Anh về rồi tốt nhất là đòi lại tiền đi. Đừng có chịu thiệt thòi như thế. Diêu Quế Chi còn lừa mình 200 tệ nữa. Nghĩ đến đây, anh lập tức quay người đi về phía đầu làng. Lúc này nhà họ Chu đang ăn sáng. Liên Liên, lần này ở lớp bổ túc. Bài kiểm tra thằng con đã lọt vào top 10 của cả lớp đấy. Thầy giáo nói việc đỗ đại học là chắc chắn rồi. Thật sao? Bố không tin, lát nữa con lấy bài thi qua cho bố mẹ xem. Tôi đã nói con gái lớn của tôi có tiền đồ mà. Tiền học bổ túc không uổng phí chút nào. Liên Liên, bố mẹ cứ chờ đấy. Đợi con thi đỗ đại học, tìm một người giàu có để gả. Đến lúc đó chắc chắn sẽ để hai người được sống sung sướng. Ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa thình thình. Mọi người cứ ăn trước đi, tôi đoán là bà Lưu gọi tôi đi chợ. Diêu Quế Chi đứng dậy đi mở cửa. Cậu còn đến đây làm gì nữa? Tôi chẳng phải đã nói Chu Diêu không có ở nhà sao? Trần Minh mới chẳng quản nhiều như vậy, xông vào trong sân luôn. Cậu bị sao thế hả? Chẳng phải đã nói tiền là do Chu Diêu lấy rồi sao? Địa chỉ cũng đã đưa cho cậu rồi. Có bản lĩnh thì cậu đi mà tìm nó. Tôi đã đi tìm rồi. Chu Diêu nói cô ấy không lấy số tiền đó. Là bà đã lừa tôi. Cô ấy bảo tôi quay về đây đòi tiền bà đấy. Không thể nào, cậu bớt ở đây mà lừa tôi đi. Chồng hiện tại của Chu Diêu tên là Tưởng Triệu. Người ta không chỉ là chỉ huy viên. Đợt trước lúc tôi đến đó, Tưởng Triệu vừa vặn đi làm nhiệm vụ bị thương, đang được cứu chữa trong bệnh viện. Hơn nữa tôi còn nghe nói lần này anh ta lập công lớn. Trong quân đội chắc là sắp thăng chức cho anh ta rồi. Những điều tôi nói bà cứ gọi điện thoại đi hỏi Chu Diêu, xem tôi nói có đúng hay không. Diêu Quế Chi hồi lâu không lên tiếng. Những chuyện này bà đều không rõ. Bắt nhìn dáng vẻ thề thốt của Trần Minh, không giống như đang nói dối. Chồng thăng chức mà chuyện này nó cũng không thèm nói một tiếng. Chắc là sợ chúng ta biết Tưởng Triệu sống tốt rồi, lại muốn dính dáng đến chúng ta chứ gì. Trần Minh biết 200 tệ này không dễ lấy như vậy, đành dứt khoát ngồi bệt xuống giữa sân. Hôm nay nếu các người không trả lại tiền cho tôi thì tôi sẽ không đi đâu cả. Cứ ở lại nhà các người luôn, để hàng xóm láng giềng đều biết chuyện. Các người tự quyết định đi.